Trong video hôm nay, tôi sẽ quay lại thế giới Monster Hunter trong ARK. Khoảng một năm trước thì tôi cũng có làm một cái video về cái mob này rồi. Vào thời điểm hiện tại thì mob cũng đã được cập nhật thêm rất nhiều. Những con monster cũng được thêm vào đa dạng hơn. Mục tiêu của tôi trong video này là bắt toàn bộ chúng và đánh bại những con boss monster. Và làm thế nào để tôi có thể làm được điều đó? Thì bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Tôi khởi đầu ở khu vực quen thuộc. Chỗ này hiện tại đang rất chi là an toàn. Hầu như là không có gì khiến tôi phải lo lắng luôn. Cho nên tôi cứ thong thả mà farm tài nguyên thôi. Và tôi sẽ làm một cây giáo, một cây rìu và một cây cúp của mob FMK. Mấy món đồ trong cái mob này thì nó không có độ bền đâu, nên xài khá là tiện. Ngoài ra nó còn có cái bộ đồ fiber cũng khá là ngon. Ngay ngoài bờ biển, tôi thấy có con Parasaurus. Nó đứng ở đây cũng khá lâu rồi. Ánh mắt thì thẫn thờ, miệng thì cứ há ra thôi. Không biết là nó đang nghĩ gì mà nhìn xa xăm như thế. Tôi cầm ngay cái bola lên, dập tắt luôn cái suy nghĩ của nó, rồi dùng dao phóng cho đến khi nó tỉnh ra thì thôi. Nhờ thế mà tôi có được cái mớ thịt và da thú ngon lành luôn. Và trong cái map này muốn có được cái bộ công cụ metal sớm thì cũng khá là dễ thôi. Đó chính là đi tìm mấy cái thùng hàng này. May mắn thì sẽ nhận được cả cúp lẫn rìu metal luôn. Còn đen như tôi thì chỉ được cây rìu thôi, kèm với đó là một vài vũ khí của metal nữa. Tôi thì có cây rìu metal vào khởi điểm đầu là cũng ngon lắm rồi. Tôi sẽ tranh thủ đi farm một ít gỗ và ít đá để làm một cái bàn chế tạo của mob FMK này. Mục đích tôi làm cái bàn này sớm là dùng nó để làm thịt thối. Chỉ cần bỏ thịt thối vào bên trong cái bàn này, nó sẽ tự động làm thịt thối cho tôi luôn. Tốc độ làm cũng khá là nhanh. Nhờ như thế mà tôi sẽ có thể làm được vài cái hũ narcotic sớm. Và có luôn mũi tên tổng độc. Mũi tên và nỏ thì nó có sẵn bên trong mấy cái thùng hàng, nên là cũng không cần phải chế tạo gì luôn. Khu vực ven bờ biển tôi gặp một con gà gì đó khá là lạ. Con này hình như là tôi chưa gặp bao giờ luôn ấy. Tôi lấy cái bola trói nó lại, rồi lấy nỏ ra bắn luôn. Tôi đã bắn hết 35 cái mũi tên ngủ mà không thấy dấu hiệu nào là nó sắp ngất cả. Đọc lại thông tin của nó trên wiki thì con này nó không có thuần hóa được, nó chỉ dùng để giết thôi. Và khi giết nó sẽ rớt ra mấy cái đồng xu tên là hunting coin. Tôi cũng chưa biết là mấy cái đồng xu này dùng để làm gì. Cái mob này thì vừa mới được đăng tải lên trên Steam nên nó cũng chưa có nhiều thông tin gì mấy, nhưng xem chừng là nó cũng mới mẻ và thú vị ấy chứ. Và cái xác của nó thì không chặt ra được, không biết là nó đang lỗi hay là cái gì nữa. Tôi đoán cái mob này vẫn còn đang phát triển nên thành ra là nó còn nhiều lỗi, vẫn chưa kịp khắc phục. Ở ngay gần đó tôi gặp một con Dilopho khá là to. Tôi dùng nỏ bắn dụ nó đến gần và dùng bola để trói, nhưng tôi không nghĩ nó lại to đến thế. Bola không thể trói được nó luôn mà. Thế là thành bữa trưa cho nó luôn. Cũng may nó không có canh xác của tôi mà nó chạy qua kia rồi. Tôi bơi ra gần đó để xem thì thấy nó với một con nữa đang cố gắng ăn cái xác của con gà ở gần đó, nhưng nó không biết cái xác gà đó đang bị lỗi. Lợi dụng địa hình dưới nước không bị bọn nó tấn công, tôi sẽ bắn ngủ một trong hai con đó. Lúc nó ngất thì nó ngất luôn dưới nước. Hy vọng là nó sẽ không bị chết đuối dưới này. Cũng may là vẫn có thể thuần hóa được, và khi thuần hóa xong thì có thể cưỡi được luôn. Con Dilopho bình thường thì nó có thể phun được đờm, còn con này thì không phun được đờm anh em ạ, như kiểu bị tắc họng ấy. Tôi cũng không hiểu tại sao, nhưng dù sao thì cũng có được con thú bảo kê vào thời điểm đầu rồi. Có lẽ là tôi nên đi tìm một nơi nào đó để làm nhà là vừa rồi. Trên đường đi thì tôi có giết thêm một vài con gà để kiếm thêm xu, và tiện thể thì giết thêm vài con rùa để kiếm thêm chi tin nữa, để tí nữa còn làm yên cưỡi cho thú bay. Tôi đi dọc theo bờ biển thì gặp con gì đó giống raptor, nhưng nó nhỏ hơn raptor thì phải. Không biết nó là giống loài gì, nhưng thấy lạ là bắt luôn. Sau khi nó tỉnh thì không thấy nó đứng dậy, mà nó vẫn đang còn nằm đó. Tôi đi ra xa một chút thì nó vừa đi vừa nằm luôn mà. Cái này phải gọi là chúa lười mới đúng. Thuần hóa nó xong, tôi tiếp tục chạy theo ven bờ biển thì thấy trên sườn núi có con quái thú gì đó. Người nó vàng khè luôn, không có ống nhòm nên không biết nó là giống loài gì. Cũng hy vọng là nó không nhìn thấy tôi dưới này. Hồi nãy tôi có giết mấy con rùa, may sao vừa đủ nguyên liệu để chế tạo một cái Pteranodon. Tôi sẽ chế tạo trước luôn. Ngay đó có một con Pteranodon, không nghĩ nhiều tôi trói lại và thuần hóa luôn. Nhưng nhìn lại thì nó chỉ có 48 cấp độ thôi. Thế này thì vớ vẩn không chờ được tôi luôn đấy chứ. Sau khi thuần hóa xong, tôi gắn yên cưỡi lên cho nó. Lúc leo lên cưỡi thử thì đúng là nó không thể bay nổi luôn, cấp độ thấp quá mà bảo sao. Tôi lấy lại cái yên cưỡi rồi cho nó bay lên cắn mấy con quái thú trên kia. Mấy con thú dưới này định chạy lên theo, nhưng may là tôi cản kịp. Con Pteranodon nó né đòn cũng khá là tốt đấy chứ, nhưng khi bị đớp một phát thì tắt nắng luôn. Ở đây có một con Pte khác, cấp độ của nó là 416 lận. Tôi trói nó lại và bắn ngủ luôn. Và chắc chắn rồi, với cấp độ cao như này thì chắc chắn là sẽ phải chờ được tôi chứ. Bây giờ thì tôi sẽ đi kiếm một nơi nào đó để làm nhà đã. Con Pteranodon vừa mới thuần hóa xong, sức bền của nó thì vẫn còn hơi yếu. Ngay bên dưới có một con Rex đang đói. Tôi dùng con Pte để giết nó kiếm thêm một ít điểm. Bây giờ muốn có crystal nhanh thì chỉ có thể lên núi lửa là nhanh nhất thôi. Ở trên núi lửa tôi phát hiện ra một loài rết khá là to. Nó to vãi chưởng luôn đấy chứ. Đây là con rết thông thường, còn đây là con rết khổng lồ này. Trông có như con rết trưởng lão trong One Punch Man ấy. Nhìn mà nổi da gà luôn đấy chứ. Cũng không biết nó là giống loài gì.
Crystal ở ngay phía trước rồi. Tôi sẽ tranh thủ lấy một ít và làm một cái ống nhòm trước khi đã. Ở khu này khá là nguy hiểm. Vớ vẩn là con Mantis, nó vồ cho lúc nào không hay ấy. Con rết trưởng lão đó, nó tên là Gigoplura. Nó là sinh vật của mob mới. Thuần hóa nó cũng khá là dễ thôi. Cấp độ của nó thì cao, nhưng chỉ số máu và table khá là thấp. Ok, biết vậy đã. Lúc nào có đồ chơi thì tôi sẽ quay lại chơi với nó sau. Bên khu núi lửa nó còn một con nữa. Nó là con Omedron, là một con rồng lửa luôn. Con này nó yêu thích những thứ có giá trị cao. Nó cũng là một con rồng cực kỳ khó là thuần hóa. Video 1 năm trước của tôi cũng chưa thuần hóa được con này luôn đấy. Trong series lần này tôi sẽ cố gắng thuần hóa nó cho bằng được. Bên khu thảo nguyên tôi gặp một con Kacha, và ngay cạnh đó là con rết trưởng lão. Các bạn biết tôi muốn làm gì rồi đấy. Tôi sẽ dụ cho con Kacha tìm đến địa chỉ của con rết và để cho hai đứa nó cắn nhau. Theo như tôi quan sát thì kèo này không được cân cho lắm. Tuy là con rết nó cũng khá là trâu và cấp độ của nó cũng khá cao, thậm chí là chỉ số sát thương còn cao hơn con Kacha nữa cơ. Nhưng mà nội tạng của con Kacha nó càng cắn thì nó càng trâu, nên kèo này nó không được cân cho lắm. Lúc con rết nó chết, tôi lướt xuống đớp một cái ép cái mạng của con rết để kiếm thêm ít điểm cho con bờ te. Khu thảo nguyên này tôi gặp một con Poborubarumu. Cái tên nó khó đọc ghê luôn đấy chứ. Con này ngoại hình của nó khá là gớm. Tôi định dụ cho nó đánh nhau với con Bronto, nhưng hình như nó vừa búp cái gì đó cho con Bronto, nên thành ra chúng nó không thèm đánh nhau luôn. Khả năng cao cái con mồm rộng này nó sẽ là thuần búp rồi. Ở ngay gần đó tôi gặp một con quái thú gì đó. Cái tên của nó bị lỗi phông mất rồi, nên không rõ tên của nó là gì. Trông nó như một con boss vậy. Khi đến gần thì nó có tiếng nhạc khá là rùng rợn. Tôi sợ bản quyền nên là tắt rồi. Sau khi khám phá chán chê, tôi mới bắt đầu đi tìm chỗ để làm nhà. Tôi có tìm thấy một cái cầu đá này khá là đẹp. Chỗ này cũng khá là cao ráo và rộng rãi. Tuy là nó không có nằm giữa bản đồ đâu, nhưng trên này khá là an toàn đấy. Ở dưới thì khó leo lên, nhưng mà chỉ sợ ở trên leo xuống thôi. Thôi thì chốt đơn luôn. Tôi sẽ lấy cái chỗ này để làm nhà luôn. Tôi đặt một cái nền xuống và đặt lên trên đó vài cái lò nung trước. Metal hiện tại thì chưa có đâu. Tôi đặt trước đánh dấu lãnh thổ đã. Tôi sẽ bắt đầu đi chặt gỗ để làm chất đốt trước. Sau khi xong gỗ thì đến đá. Và ngay gần đó là cái đồi metal luôn. Tôi leo lên trên đó để farm lấy một ít. Farm xong thì mang về nhà nung luôn cho nó nóng. Tạm thời thì tôi sẽ nung trước 4 cái lò. Có gì sau này mở rộng ra thì sẽ đặt thêm sau. Bây giờ tôi sẽ mở rộng thêm vài cái tấm sàn nữa và đặt một cái bàn Smithy. Kèm với đó là cái bàn chế tạo của FMK. Nhưng tài nguyên nhà tôi hiện tại thì đang thiếu rất là nhiều. Có lẽ là tôi sẽ cần phải đi thuần hóa vài con thú để farm. Tôi sẽ cần phải có một con Ankilo, nó sẽ giúp tôi farm metal. Một con Doedicurus, nó sẽ giúp tôi farm đá. Và thứ mà tôi sẽ cần nhất đó chính là một con Mostop, nó sẽ giúp tôi farm quả đen để làm narcotic để thuần hóa những con thú khác. Đó là những con thú mà tôi sẽ cần phải đi kiếm và thuần hóa ngay bây giờ. Đang trên đường đi thì tôi gặp mấy cái tổ hải ly. Tôi ghé xuống hỏi thăm vài câu và mượn ít xi măng, khi nào không dùng nữa sẽ trả. Sau khi mượn xi măng xong, tôi phát hiện ở ngay gần đó có một con quái thú gì đó. Nó có tên là Valhazak, cấp độ thì chỉ có 1 thôi, mà trông cái ngoại hình của nó trông như con rồng thối giữa vậy á. Con này nó khá là hiền và thuần hóa bằng cách là đút thịt cho nó. Nhưng con này cấp độ 1 thì thấp quá. Ở phía bên kia tôi thấy một con cấp cao hơn, cấp 560 luôn cơ. Nhưng sau khi cho nó ăn một miếng xong thì không biết là đến bao giờ thì nó mới ăn lần tiếp theo. Tôi chờ từ sáng đến tối mà nó vẫn chưa chịu ăn lần thứ hai. Thôi thì chắc cứ để tạm nó ở đây vậy. Tôi sẽ quay lại cái mục tiêu đi thuần hóa 3 con thú farm trước. Đầu tiên là con Mostop. Gặp mấy con dễ tính như thế này thì thuần hóa nhanh lắm. Con thứ hai sẽ cần phải bắn ngủ, nên con Mostop vừa mới thuần hóa xong, tôi sẽ cho nó đi gặm cỏ để farm một ít trái cây. Sau khi chế một mớ narcotic và tên ngủ xong, tôi đi tìm một con Doedicurus. Lúc tôi vừa mới bắn được vài mũi tên thì tôi có nhớ ra là tôi có cài thêm một cái mob trang cộng cộng. Ấy thế mà tại sao tôi lại bắn mũi tên thường nhỉ? Bây giờ chỉ cần mở công thức lên, học mấy cái mũi tên và narcotic đó. Mỗi hũ narcotic như thế nó sẽ cần từ 50 đến 100 hũ narcotic thường. Nó hơi đắt nhưng mà sắt ra miếng đấy. Nhưng con Doe 22 Catubo thì cũng nhanh thôi mà. Mà tôi thắc mắc một điều trong cái mob này. Rõ ràng là tôi đặt chỉ số tên minh là 20, tức là nhân 20 lần đấy, mà không hiểu sao cho ăn nó lại lâu như thế này luôn đấy. Bây giờ chỉ có đánh dấu lại, đợi tí nữa nó tỉnh rồi quay lại lấy nó về sau. Bây giờ tôi sẽ đi kiếm thêm một con Ankilo nữa. Trên đường đi kiếm Ankilo, tôi cứ quay lại cho con Valhazak, và lúc này thì nó cũng đã đói rồi, có thể cho ăn lần 2 và lần 3 luôn rồi. Nhưng mà không hiểu sao nó cứ bay vòng tròn không thể cho ăn được. Tôi đành phải nhảy đón đầu nó, làm sao để đứng lên trên người của nó như thế này. Lúc này thì mới có thể cho ăn được lần 2. Xong lần 2 thì đợi thêm vài giây nữa là có thể cho nó ăn lần 3 luôn. Sau khi cho nó ăn xong thì có thể cưỡi được luôn. Con này nó có chiêu gì đó khạc ra mấy cái tia ánh sáng, không rõ nó là gì, nhưng mà cái tiếng của nó khá là ghê. Sát thương cơ bản của nó thì cũng khá là cao. Con này tăng cho ít điểm nữa thì cũng khá ổn đấy. Mà cái chiêu khạc của nó thì hơi yếu nha, chỉ được có vài chục sát thương thôi à. Không những là nó yếu mà nó còn gây sự chú ý đến mấy con xung quanh nữa cơ. Chắc chỉ có sát thương bình thường cắn thì mới to thôi.
Khi nhìn lại cái ngoại hình của nó thì mới biết cái đầu của nó là rắn hổ mang. Ngoại hình trông kinh dị phết. Con Dewey thì cũng đã tỉnh rồi. Tôi sẽ đưa em nó về nhà luôn. Trong lúc tôi đang loanh quanh tìm con Ankylo, tôi gặp một con Grand Jimmy. Ngoại hình của nó là con Manticore, nhưng mà nó bị rụng hai cái cánh rồi. Trông như mấy con mối mùa mưa nó bay vào trong nhà. Đến sáng ra nó bị rụng mất hai cái cánh ấy. Chỉ số của con này khá là cao nha. Đến lúc nào có đồ chơi thì tôi sẽ quay lại tìm nó sau. Và tiện thể thì tôi cũng đang muốn thuần hóa con Red trưởng lão để xem con này nó có gì đặc biệt nào. Con này thì chỉ cần cho ăn thịt thối là được rồi. Và nó ăn đến 9 miếng lận, cũng sẽ khá lâu đấy. Cho nên tí nữa tôi sẽ quay lại sau. Nãy giờ tôi gặp khá là nhiều Ankylo, mà con này cũng là con cao nhất, cấp 192. Tôi sẽ bắn ngất nó, rồi để nó nằm ở đó ăn. Tí nữa tôi quay lại mang nó về sau. Trong lúc đó thì con Red trưởng lão cũng đã tỉnh rồi. Tôi sẽ quay lại rước nó về luôn. Trên đường bay ra đó, tôi gặp một con gì đó tên là Ceratosaurus. Chỉ số của con này cũng khá là bình thường thôi, nhưng nó lại có tốc độ khác biệt so với những con thú khác. Nó có chiều bứt tốc, không có con nào có thể đuổi kịp được nó. Đó là thông tin bật mí từ ống nhỏ cho biết. Và nó ăn một cái món snack gì đó, có tên riêng biệt của nó luôn. Đây là cái món ăn của nó đây. Nó được làm từ 5 miếng thịt thường và 1 miếng thịt đùi. Nguyên liệu chế tạo thì cũng khá rẻ đấy. Ngoài ra bên dưới, nó còn vài loại snack khác bên dưới nữa. Chắc là những cái món đó cũng sẽ dùng để thuần hóa mấy con tương tự thôi. Tôi sẽ chế tạo sẵn mười mấy miếng luôn. Mặc dù con đó nó chỉ ăn có 10 miếng thôi, chế dư ra một chút, dự phòng khi cái miếng snack này nó hỏng. Và cũng cần phải có thêm quả đen nữa để làm thêm narcotic, và tên ngủ thì mới bắn ngủ được nó. Narcotic hiện tại thì tôi đã dùng được cái màu vàng rồi. Loại này thì được cộng thêm 4k turbo, và còn tùy thuộc vào phần trăm sát thương của vũ khí nữa. 100 hũ narcotic thường thì mới chế được cái hũ màu vàng đấy. Sau khi đã có mũi tên, để thuần hóa con này nó dễ hơn, tôi sẽ dụ cho nó rớt xuống cái vực bên dưới. Ở dưới này thì khá là an toàn, dưới này chỉ toàn là nước thôi. Cũng may là mấy con của mob này nó không có oxy, nên sẽ không lo bị chết đuối đâu. Mà cái cách ngủ của con này nó giống con Megalosaurus nhỉ. Tôi sẽ để cho nó nằm ở đây, tí nữa tôi quay lại sau. Nhưng trước khi đi, tôi sẽ cho nó uống một vài lọ narcotic đã, chứ tôi thấy turbo của nó tụt cũng khá là nhanh đấy. Trong lúc đó thì con Ankylo cũng đã tỉnh rồi. Tôi sẽ mang nó theo luôn. Và con Red trưởng lão cũng thế. Con Red này thì có thể cưỡi được luôn mà không cần yên cưỡi. Nhìn cái thân hình của nó to quá, thành ra cứ ghê ghê ấy. Con Red trưởng lão này nó không khác gì một con Red bình thường cả. Nó chỉ khác đúng một chiêu là phun độc của nó thôi. Cái chiêu phun độc của nó là sát thương lan theo một hàng thẳng. Con này mà tăng thêm chút điểm thì cũng khá là ok đấy chứ. Và con Skillery cũng đã tỉnh rồi đây. Tôi sẽ mang nó về nhà rồi test sau. Đây là ngoại hình của con Skillery. Nó y chang con Megalo luôn. Lúc tôi ngồi lên để test kỹ năng, tôi cũng có biết nó như thế nào đâu. Vừa mới bấm thử chuột trái một phát, nó lao như một thằng điên từ trên núi xuống dưới. Tôi giật mình tí thì ném con chuột ra ngoài cửa sổ luôn. Thì ra đây là cái chiêu tăng tốc của nó. Nó cứ lao thẳng về phía trước thôi. Nó sẽ hút tất cả những thứ trên đường nó đi, trừ những vật cứng như là cây cối hay là đá ra. Con này nói chung là cũng được, nhưng mà mỗi lần bấm nhầm như thế thì hơi giật mình một chút thôi. Những con thú dạng lớn tôi sẽ sắp xếp bên dưới như này, theo đúng cái hàng trên hẻm núi như này luôn. Đầu tiên sẽ là con rồng thối rữa này. Sau đó tôi chế tạo 2 cái yên cưỡi cho con Doe và con Ankylo để chuẩn bị cho hai chúng nó đi farm. Sau khi đeo yên cưỡi xong thì tôi mới chợt nhận ra là tôi còn thiếu một thứ nữa. Tôi sẽ cần phải có một con Argentavis để gắp chúng nó đi farm thì mới nhanh được, chứ con Pteranodon này thì làm sao mà gắp được. Tôi sẽ chế tạo sẵn một cái yên cưỡi cho con Argentavis để mang theo trong túi luôn. Sau đó là lên đường đi tìm lấy một con. Ở chỗ này tôi gặp 2 con luôn, một con cấp 144 và một con cấp 272. Tôi sẽ thuần hóa con 272 luôn, cấp cao một chút thì sức chứa nó sẽ nhiều hơn. Sau khi thuần hóa xong, tôi sẽ tranh thủ đi cày cho nó một ít điểm. Trong lúc đang đánh nhau với con Rex thì ngay bên cạnh đó vừa xuất hiện một cái gì đó. Tôi cũng không biết nó là cái gì, nhưng đây là hiện tượng đầu tiên tôi thấy luôn đấy. Nó là một con Anomaly Virus, một con virus gì đó. Tôi tiến đến gần để đánh nó thì nó gọi ra một đàn ong, nó bu tới cắn chết tôi trên yên cưỡi luôn mà. Nguy hiểm thế nhở. Tôi phải cưỡi con Hazak quay lại và phải rón rén lấy lại cái xác. Ở ngay gần đó tôi thấy một con Kacha đang đi dạo. Tôi dụ cho nó đến chỗ con virus đó, nhưng mà hai chúng nó lại không cắn nhau cơ. Chắc bọn này nó cũng đã ăn ý trước khi tôi đến rồi. Bây giờ chỉ có dùng con Hazard này từ ở trên khạc xuống thôi. Mà con rồng Hazard này mắt của nó bị lag hay sao ấy. Rõ ràng là cái tâm đang ở đây, ấy thế mà nó khạc chéo sang bên trái như này. Thật sự là không hiểu luôn đấy. Sát thương thì không có cao nên thành ra khạc khá là lâu thì con virus nó mới chết. Nó có để lại cái xác cầu màu đỏ, nhưng con Kacha vẫn còn đang ở đây. Tôi sẽ phải dụ cho con Kacha đi xa trước đã. Và đúng chất là nó chỉ có đúng một cái xác thôi. Xác này thì không khai thác được, mà tôi cũng không nhận được gì luôn. Khả năng cao cái mob này bị lỗi rồi. Ngoài bờ biển gần chỗ đó, tôi gặp con Xenoziva. Nó là một con boss khá là ghê trong Monster Hunter. Ngoại hình con này nó khá là đẹp. Turbo của nó là 2,6 triệu. Xem chừng là tôi chưa đủ sức để thuần hóa nó rồi. Đành phải để một lúc nào đó, khi tôi đủ đồ chơi thì tôi sẽ thuần hóa nó sau. Sau khi đã có con Argentavis, tôi quay về nhà gắp con Ankylo đi farm. Farm metal nhiều một tí để đỡ phải farm nhiều lần. Sau khi đi farm xong, tôi ốp thêm vài miếng sàn nữa cho nhà nó rộng. Còn 2 cái lỗ ở giữa này tôi sẽ đặt vào đó
mỗi ô 2 cái nền đặt tượng để khi gặp con nào đó đẹp tôi sẽ trưng tượng nó ở đây, và khi bọc lại nó như thế này thì bắt đầu nó giống cái nhà tù rồi đấy. Hiện tại thì 4 cái lò nung nó hơi ít, tôi sẽ đặt thêm vài cái nữa cho nó thành 10 cái luôn để nó nung cho nó nhanh. Sau đó tôi bắt đầu nâng cấp cây nỏ của tôi lên phần trăm sát thương tối đa để bắn ngủ cho nó nhanh. Tạm thời thì tôi cứ dùng nỏ trước nhá. Có thêm nhiều tài nguyên thì tôi sẽ đổi sang long neck sau. Nhân tiện thì làm thêm một cái bộ giáp metal nữa để có gì nó còn đỡ cho tôi được 1-2 cú đớp. Sau đó tôi xách con mốt chop đi farm quả. Không biết là farm kiểu này nó có được nhiều quả hơn là farm bình thường hay không nhỉ? Tôi sẽ thử luôn xem như thế nào nhá. Và đây là cái số lượng quả đen đã farm được khi tôi dùng con Argentavis và gắp con mốt chop đi farm. Có vẻ như là nó không được nhiều lắm thì phải. Thôi thì chắc là dùng tạm đi. Thiếu thì tôi sẽ mang nó đi farm thêm sau. Bây giờ thì tôi sẽ lên đường đi khám phá tiếp. Ở đây tôi thấy có con Rathian. Nó là một con rồng không thể thuần hóa được. Và để thuần hóa được nó thì tôi sẽ cần phải trộm trứng của nó. Cái phiên bản này là của mob mới đấy, nhưng mà tổ của nó nằm ở đâu mới là quan trọng này. Cái đấy là chắc phải có duyên thì mới gặp được. Tôi quay lại cho con Manticore bị rụng cánh. Bây giờ tôi có đồ chơi rồi nên là tôi sẽ thuần hóa nó luôn. Và để thuần hóa nó dễ dàng, tôi sẽ dụ nó xuống dưới nước. Ở dưới nước thì nó có thể bắn được, với cả cũng không bị tấn công, nên thành ra không khác thì là một cái bẫy tự nhiên cả. Sau khi thuần hóa nó xong thì tôi có thể cưỡi được luôn. Sát thương cơ bản của con này nó khá là cao. Bình thường cái chiêu vẩy đuôi của nó sẽ bắn ra mấy cái gai cơ, nhưng đây thì nó lại không còn gai nữa. Thay vào đó sẽ là sát thương quật đuôi. Tôi tăng cho nó một ít điểm rồi cho đánh nhau thử với một con Rathian. Sát thương của con này được tăng rất nhiều. Con này nó có khác gì là một con boss đâu. Nó còn có thanh máu của boss nữa mà. Trong cái mob Monster Hunter nó còn có 3 cái bàn chế tạo nữa. Khi học một cái thì được 3 luôn. Vậy là 3 trong 1 rồi. Còn cái hũ ở giữa nó dùng để búp cho mấy con quái thú thôi. Và đây là cái ngoại hình của cái bàn đó đây. Nó như một con quái thú luôn, mà nhìn nó quen quá nhở. Trước đây thì tôi có chơi qua Monster Hunter World rồi, nên thành ra là nhìn con này nó khá là quen. Bên trong người nó thì không có gì cả. Tôi có học mấy công thức của mấy cái món snack nhưng nó không hiện trong này luôn. Khi tôi bấm vô cái chấm than ở trên góc, đây là cách để hiển thị mấy cái công thức bên trong mấy cái bàn chế tạo mà không biết công thức của nó. Đúng ra là nó sẽ xuất hiện trong này cơ, nhưng mà bây giờ nó lại không hiện gì cả. Tôi đoán khả năng là nó đang bị lỗi rồi, nhưng mà không sao, có hiện hay không thì tôi cũng không dùng đến mấy cái đó. Khi nào cần đến thì tôi sẽ tính sau. Trong lúc đó tôi tiếp tục đi khám phá tiếp. À đúng rồi, tôi còn 2 con thú lúc đầu game nữa. Tình cờ đi ngang qua thì mới nhớ ra. Ở cái sườn núi gần đó có con Telstar cấp 480. Chỉ số của nó khá là cao. Combo của nó chỉ có 100k thôi, cũng không quá khó đối với tôi lúc này. Thực ra là chỉ cần một mũi tên là xong rồi. Có cây nỏ xịn và mũi tên xịn như thế này thì nó ngủ đến mai. Trong lúc chờ nó tỉnh, tôi thấy ở đây có con Rathalos. Chắc nó là họ hàng với cả con Rathian rồi. Con Rathian thì nó là màu xanh, còn con này thì nó là màu đỏ. Một con thì ở rừng xanh tươi tốt, còn một con thì ở khu vực cằn cỗi. Nhưng bọn này thì không thuần hóa được rồi. Đọc qua thông tin của nó trên wiki thì bọn này chỉ có thể là trộm trứng thôi. Tôi có tìm loanh quanh nhưng mà không thấy quả trứng nào cả. Thì thấy một con Ursidex Gravinus. Tôi nhớ không nhầm thì con này nó còn một phiên bản nữa thì phải. Ở phiên bản khác của nó, cái đuôi của nó cũng giống như thế này, nhưng mà nó chém ra lửa cơ. Con này dạng như là chưa tiến hóa ấy. Trong lúc đó thì con Telstar cũng đã tỉnh rồi. Ngoại hình con này nó khá là chiến, và con này nó là hệ lửa. Cái đuôi của nó có thể quẩy ra lửa, trông như kiểu đốt phong long vậy á. Không những đuôi có thể quẩy ra lửa mà miệng của nó cũng có thể khạc ra lửa nữa cơ. Tức là đầu đít là đều có lửa hết đấy. Chiêu thức con này cũng khá là đa dạng, còn có kết hợp lửa với sét nữa cơ mà. Tiếp theo là đến con Gravenus. Tuy nó cũng là hàng chưa tiến hóa, nhưng mà dù sao thì tôi cũng sẽ thuần hóa về để sưu tầm. Tôi sẽ đặt tên cho mấy con quái thú này thành tên của mấy bạn hội viên luôn nhá. Trong lúc chờ con đó nó tỉnh, tôi sẽ đi giết vài con Rathilos để kiếm một ít xu từ nó. Và rồi cái mob này bắt đầu nó có vấn đề. Đang đánh ngon lành thì nó đơ luôn anh em ạ. Tôi không rõ là nguyên nhân gì. Tôi thoát game vào lại và tìm lại con đó để đánh lại thì nó lại không bị gì nữa cả. Khi nó chết thì xu vẫn rơi ra như bình thường. Và ở đây thì cũng vừa xuất hiện một con Negigante. Tôi thường hay gọi con này là con trâu biết bay, vì cặp sừng của nó có khác gì con trâu đâu, mà nó lại còn biết bay nữa cơ. Khi tôi vừa bắn ngất con trâu xong thì con Gravenus cũng đã tỉnh rồi. Nó đang đánh nhau với con Rex. Tôi cảm giác nếu như để solo xanh chín thì chưa chắc là con Gravenus này nó có thể ăn được con Rex luôn đấy. Hàng chưa tiến hóa nên thành ra là yếu lắm. Đúng lúc đó thì con trâu nó cũng đã tỉnh luôn. Con này thì không lạ gì với nó nữa rồi. Con quái thú này nó rất chi là nổi tiếng trong Monster Hunter World. Tôi có mang nó đi đánh nhau thử. Sát thương cơ bản của nó cũng khá cao. Con này mà tăng tối đa chỉ số cho nó thì cũng là một hàng khủng đấy. Ôi, đây rồi, trứng của con Rathilos này. Hóa ra là nó sẽ có tổ như thế này. Nó nằm ngẫu nhiên chứ không có cố định. Bảo sao tìm mãi không thấy. Nhưng mà quả này cấp độ thì hơi thấp. Giá như mà nó trên 400 thì tuyệt vời luôn. Ở bên mấy cái đồi núi xanh thì sẽ là nơi sống của con Rathian. Bọn này nó tụ tập ở đây khá là đông. Khả năng cao là chỗ này cũng sẽ có trứng đấy. Nhưng nó lại tiếp tục có vấn đề lúc tôi đánh nhau với nó. Đang đánh nhau thì lại đứng tiếp. Tôi lại thoát game vô lại để xác nhận thêm một lần nữa. Thì đúng là như vậy. Tôi đánh nhau với con này là sẽ bị lỗi đứng im luôn. Cái mob mới đó khá là hay, nhưng rất tiếc là nó đang bị lỗi, nên tôi đành phải xóa cái mob đó đi. Đồng nghĩa với việc là tôi sẽ bị mất một vài con quái thú. Con Manticore rụng cánh là mất này.
Con Red trưởng lão là mất này, và con Skiri cũng mất luôn này. Tôi bị mất 3 con luôn đấy. Không sao, dù sao thì cũng phát hiện ra lỗi sớm, chứ để phát hiện lỗi trễ ra một chút nữa, lúc bắt thêm được nhiều thú hơn mà bị mất thì mới cay. Bây giờ thì tài nguyên nhà tôi cũng đã có nhiều rồi, tôi sẽ nâng cấp bộ giáp lên một chút cho nó khỏe. Rồi mang con Mostrob đi farm thêm một mớ quả đen nữa, để chuẩn bị làm một chuyến đi tuần hóa thêm một vài con quái thú nữa. Vừa mới đi ra khỏi nhà thì gặp ngay một con robot, một con người máy trong mob Kaiju. May sao nó không ở gần nhà tôi, chứ không là banh nhà rồi. Sau đó tôi phóng qua sa mạc để khám phá, thì gặp con Violet Wyvern. Cái tên của nó khá là lạ, tôi sẽ thuần hóa nó thử luôn. Tôi sẽ không dùng bẫy hay gì cả, chỉ cần dụ cho nó bay theo, lựa thời cơ khoảng cách, nhảy ra khỏi yên bắn cho nó một phát là xong luôn mà. Nó vừa mới xoáy một phát đúng không nhở? Lần đầu tiên tôi thấy con rồng nó có thể xoáy được luôn đấy. Và nó là một con rồng cái, có luôn 5 hũ sữa uống chơi. À quên mất là trong cái mob FMK nó có hũ thuốc thêm minh khá là hay. Công dụng của nó thì giống cái thêm Hyper ấy, nhưng cái này thì nó rẻ hơn, chỉ tốn 10 metal thôi là có một hũ rồi. Khi cho con rồng nó uống, hút của nó sẽ được giảm xuống và nó sẽ ăn nhanh hơn, không khác gì cái tem Hyper cả. Có cái này thì nó sẽ giúp tôi thuần hóa thú nhanh hơn. Ui, con rồng này nó móng nặng thế nhở? Nó đưa nguyên cái hàm dưới ra ngoài luôn mà. Cái chiêu xoáy của nó khá là mới. Một con Wyvern bình thường thì không thể nào làm được như này. Mà con này nó khác biệt một cái là nó không khạc lửa hay khạc băng gì cả, chỉ mấy chiêu thức vật lý thôi. Cái đuôi của nó có tác dụng ở giống như một cây roi, có thể quất được luôn mà. Con này thú vị phết đấy chứ. Ở sa mạc này cũng có mấy con Poborubarumu. Ở chỗ này thì tôi thấy có 2 con. Tôi sẽ thuần hóa luôn cả 2 con để cho nó có đôi có cặp. Và chiêu thức của con này thì tôi không biết nó như thế nào cả, tại vì lúc nào tôi cũng thấy cái mỏ của nó cũng đớp đớp, không hiểu là lúc nào ra chiêu. Nhưng sau khi mày mò một lúc thì mới xác nhận con này là thuần búp. Nó có thể búp được tăng sát thương, có thể búp tăng stamina, và còn có thể búp được hồi máu nữa cơ. Con này cũng khá đa dạng đấy chứ, dùng để hỗ trợ đánh nhau cũng tuyệt vời đấy. Xong 2 con đó, tôi bay dọc theo bờ biển thì gặp con Azanet. Tôi thường gọi con này là con gà chọi, tại vì cái đầu với cái cổ của nó chọc lóc, mà nó còn đỏ nữa cơ, không khác gì con gà chọi luôn. Để thuần hóa được con này thì không khó, chỉ cần chuẩn bị 2 cây nỏ. Một cây thì tôi sẽ dùng mũi tên thường để cấu máu của nó, và nó sẽ hiển thị cái thanh turbo của nó lên. Cây còn lại thì tôi sẽ gắn cái mũi tên ngủ. Thanh turbo cứ hiện lên là tôi sẽ bắn tên ngủ vào nó. Tại vì con này cũng không cần phải đánh nhau với nó xuống dưới 50% máu, chỉ cần mất một chút máu là cái thanh turbo của nó cũng đã hiện lên rồi. Sau khi thuần hóa xong, với sát thương của nó khi chưa được búp thì cũng sẽ không được cao cho lắm đâu. Và khi búp lên, cái mỏ của nó sẽ thở ra lửa như này. Lúc này là được búp sát thương rồi đấy. Bây giờ sát thương của nó sẽ được tăng lên này. Tôi tiếp tục đi khám phá thì gặp con Goliath, quái thú trong mob Kaiju. Con quái thú này thuần hóa bằng cách là đút thức ăn, và công dụng của con này thì không khác gì là một cái lò di động cả. Nhưng hiện tại thì tôi chưa có vật phẩm để thuần hóa nó, nên chắc là để lúc nào đó tôi sẽ quay lại sau. Đây rồi, đây mới đúng là con Gravenos mà tôi nói đây. Cái đuôi của nó là chém ra hiệu ứng lửa, sát thương cũng lớn lắm đấy. Tôi không dám cho con bờ tên nó đỡ thử một phát, sợ nó hẹo luôn đấy. Tôi sẽ cần phải có một con nào đó chịu đòn tốt thì mới có thể thuần hóa được con này. Ở nhà tôi thì có vài con, chắc là tôi sẽ dùng con Telstra, nhưng tôi sẽ cần phải đi cày cấp cho nó trước đã. Để cày cấp nhanh hơn, tôi sẽ làm cho nó một cái bình XP này. Bình XP này nó sẽ tăng theo thời gian của mob FMK đấy. Và sẽ cần phải chế một cái máy tìm thú nữa. Tôi sẽ dùng cái máy tìm thú để tìm mấy con thú alpha. Chỉ có alpha thì mới cày điểm nhanh thôi. Tôi sẽ bắt đầu với mấy con alpha raptor trước. Trên đường đi thì có gặp con nhện Kaiju khá là to. Nó không phải là con nhện chúa boss đâu, trong ngoại hình con này nó gớm hơn nhiều. Bên cạnh đó là con Legiana. Nó là một con hệ băng trong Monster Hunter. Nó cũng là một loài khá là hung dữ. Tôi sẽ thuần hóa nó, nhưng tôi sẽ kiếm một con cấp cao hơn. Sau đó tôi có gặp một con Armasu. Con này cũng là một con boss hệ nước trong Monster Hunter. Chiêu thức của nó là sẽ tạo ra nước. Những con sinh vật đứng gần là đều bị dính sát thương của nó hết luôn. May sao nó không có dính tôi, chứ không là hẹo rồi đấy. Và để thuần hóa được con này thì tôi sẽ cần phải dùng đến đạn Shocking Trang. Nó được làm từ nọc sứa đấy. Thông tin đó thì tôi đọc qua trên wiki thôi. Hiện tại thì tôi chưa có nọc sứa nên cũng chưa có thể thuần hóa được nó đâu. Ok, bây giờ thì tôi sẽ quay lại với mấy con Alpha Raptor trước cái đã. Chỉ cần săn 1-2 con Alpha Raptor thôi là đã có một ít điểm để dùng tạm rồi. Lúc tôi bay lượn qua sa mạc, tôi gặp một con quái thú Kaiju khá là to. Nó đứng trên quả núi lớn của sa mạc. Theo thông tin của con này, nó được thức tỉnh bởi con Gutu Long, một con rồng boss khá là ghê. Muốn thuần hóa được nó, tôi sẽ cần phải có cái tế bào Kaiju thì mới có thể cho nó ăn được. Để chế tạo được cái đó thì cũng cần khá là nhiều nguyên liệu đấy. Ở bên khu sa mạc, tôi gặp mấy con Remora. Đây là sinh vật trong Monster Hunter. Mấy con này thì nó khá là hiền, mà muốn thuần hóa được nó, tôi sẽ cần phải có hiệu ứng gì đó từ một con rồng. Con rồng đó tên là Valstax. Nếu các bạn còn nhớ thì nó là con rồng bay như siêu nhân mà tôi từng gặp bên mod Abyss. Và con này bên trong cái mob này thì nó cực kỳ hiếm.
và nó chỉ xuất hiện ở bên trong cái sa mạc của Ragnarok thôi. Để thuần hóa được nó thì tôi sẽ cần phải đạt cấp 100 và xây dựng ký tượng của con Remora. Lúc đó thì nó sẽ tấn công ký tượng đó và tôi sẽ cần phải dùng canon hoặc là dùng máy bắn đá để bắn cho nó choáng. Sau đó thì mới có thể đút thịt cho nó ăn được. Để lúc nào gặp nó, tôi sẽ thuần hóa nó cho các bạn xem nhé. Ngoài bờ biển gần sa mạc, tôi gặp con Namiel. Ở video 1 năm trước tôi chơi cái mob này, tôi cũng có thuần hóa nó rồi, nhưng có vẻ ngoại hình lần này nó khác hơn thì phải. Bên cạnh đó là con Tiruraturus, một con cá trê từng sống ở khu đầm lầy. Lợi thế của nó là khi ở dưới nước, nhưng hiện tại thì tôi không có mang nhiều tên ngủ, chắc là tôi sẽ quay lại tìm nó sau. Trên đường về tôi gặp con bọ cạp trong mob Kaiju. Đúng ra thì tôi sẽ thuần hóa nó để sưu tầm, nhưng tôi đang cần cái tế bào của nó nên tôi sẽ giết nó để lấy nguyên liệu trước đã. Trên đường về tôi gặp con Buki. Đây là con quái thú siêu độc trong Monster Hunter. Con này nó thường sống ở khu đầm lầy ngập mặn thì phải. Trong người tôi vừa có một ít quả đen. Tôi sẽ chế tạo một vài tên ngủ tầm trung để bắn ngủ nó luôn. Với cái số turbo của nó thì chỉ cần một mũi là xong rồi. Con này thì nó không chịu uống cái bình thêm minh nên chắc là chỉ có chờ cho nó ăn thôi. Trong lúc đó tôi bay loanh quanh khu vực thì gặp con robot Anti-Kaiju. Nó là một con robot loại cấp 5. Dạng này là hiếm gặp lắm luôn đấy. Nếu giết được nó thì tôi sẽ có được cái bản vẽ của nó luôn. Và nhân tiện thì tôi cũng đang cần có mạch điện. Giết con này thì sẽ có được một mớ mạch điện luôn. Lúc tôi hạ xuống để đối đầu trực tiếp với nó, tôi không nghĩ là nó sẽ có thể giết được tôi trên yên như này. Cái chiêu đó khá là bất ngờ đấy chứ. May là nhà tôi còn con Bte. Khi tôi quay lại thì con quái thú của tôi đang bị đánh và không thấy nó đánh trả. Chắc là đang ở chế độ bắt siêu rồi. Tôi lướt xuống ra lệnh cho nó tấn công là xong. Khi nó chết thì tôi mở khóa được cái bản vẽ của nó. Kèm với đó là một cái xác lớn. Và nó còn rơi ra một cái lõi này nữa. Cái lõi này thì dùng để chế tạo lại nó đấy. Nhưng với một con cấp 5 như này thì nó yêu cầu cần phải có 15 cái cơ. Và con Buki cũng đã tỉnh rồi. Đúng như tôi đã nói, con này nó là chuyên độc. Cái lưỡi của nó thì cực kỳ dài, có thể khoáng gây sát thương được cho mấy con sinh vật xung quanh. Tài nguyên nhà tôi hiện tại cũng đã có khá nhiều rồi. Chắc là tôi sẽ chuyển từ nó sang dùng long neck luôn quá. Và để chế tạo đạn nhanh hơn thì chắc là tôi sẽ không dùng cái cối giã thuốc nữa, mà trực tiếp làm luôn cái bàn chemistry. Tôi sẽ chỉ dùng đúng một lần để chế tạo spark powder và làm một cái bàn fabricator. Tôi đặt cái bàn fabricator xuống và làm cái bàn chemistry. Kèm với đó là cái hệ thống điện nữa. Có tài nguyên nhiều là phải dùng đồ điện luôn. Nó vừa chế tạo nhanh mà còn được nhiều hơn bình thường nữa. Trong lúc chờ nó chế tạo thuốc súng, tôi sẽ nâng cấp cây súng lên phần trăm sát thương tối đa. Không biết nhân phẩm thế nào mà mới chỉ là màu vàng thôi mà đã được 750% sát thương rồi. 750% sát thương là tối đa luôn rồi đấy. Và đạn gây mê thì hiện tại tôi đã dùng được cái màu đỏ rồi. Cái bầu mặc định của nó sẽ là 44k, được cộng thêm tùy theo phần trăm sát thương của vũ khí nữa. Cái loại này gần như là xịn nhất rồi. Tôi sẽ chế thêm vài viên dạng chung nữa để gặp mấy con turbo thấp, bắn cho nó đỡ phí. Và chắc chắn là cũng sẽ cần phải có một cái bộ dịch chuyển nữa, chủ yếu là để gom xác cho nhanh thôi. Sau khi chuẩn bị xong, tôi quay lại cái bờ biển khu sa mạc để thuần hóa con cá trê trước. Con cá trê này thì có thể bay nhảy được trên mặt đất và lợi thế của nó là dưới nước. Nhưng khi đang ở dưới nước mà tôi nhảy ra khỏi yên thì nó sẽ tự động nổi lên trên luôn. Thế này mà đang ở dưới sâu thì chết chắc rồi. Còn con Namiel thì nó đang lặn khá là sâu. Giờ mà cho nó ăn xong thì chắc là tôi chết đuối luôn đấy. Nên chắc là tôi sẽ phải về nhà chế tạo một cái áo lặn. Khi quay lại, tôi học công thức chế tạo kit bồ của mob FMK, dùng kit bồ luôn cho nó nhanh, chứ đợi đút thịt nó lâu lắm. Theo thông tin ống nhòm thì nó cần đến 2 cái, nhưng khi tôi đút cho nó ăn thì chỉ cần một cái kit bồ là xong rồi. Khi thuần hóa xong thì có thể bay được luôn. Tốc độ bay của nó khá là nhanh, có thể bay được trên trời lẫn dưới nước luôn. Nhân tiện thì lặn xuống dưới biển, farm lấy một ít ngọc trai về để còn làm mạch điện nữa. Khám phá dưới biển, vô tình tôi phát hiện ra một cái đàn quái thú. Nó đang tụ tập ở đây khá là đông. Bọn này không biết nó là giống loài gì và tôi cũng không biết làm sao để thuần hóa được nó. Đọc thông tin trên mạng thì nó không có hướng dẫn, mà hình như là cũng chưa có ai có thể thuần hóa được nó cơ. Tác giả làm mod cũng không chỉ. Chắc là tôi sẽ nghiên cứu về nó sau. Tôi có đánh thử bọn nó nhưng chỉ có được vài chục máu thôi. Nó đang còn có bút phòng thủ nữa. Thôi thì chắc là để nghiên cứu sau đi. Con đó nó có phát ra cái tiếng nhạc khá là rùng rợn, mà cái tiếng nhạc nó còn bị lỗi nữa chứ. Tôi lên trên bờ rồi mà vẫn bị ám ảnh cái tiếng nhạc đó. Tôi sợ nhạc bản quyền nên là tắt rồi. Lên trên bờ tôi gặp con bọ cạp đá trong mob Kaiju. Nó có ăn 4 loại tế bào Kaiju, trong đó có 3 loại là phải chế tạo, nhưng may sao nó vẫn ăn cái loại chưa chế tạo. Sẵn hồi nãy tôi giết vài con được có vài chục cục. Tôi cho nó ăn lần đầu tiên xong, không biết là đến bao giờ sẽ ăn lần thứ hai. Trong khoảng thời gian đó thì tôi sẽ đi khám phá tiếp. Ở bên khu băng tuyết, tôi gặp lại con Legiana. Con này hình như là khác con trước đó thì phải. Vì con này thì tôi sẽ phải đánh nhau với nó, cho nó còn dưới nửa máu thì thanh turbo của nó mới hiện lên. Turbo của con này khá là cao.
Hiện tại thì tôi đã có thể dùng được cái narcotic loại đen rồi. Loại này là loại xịn nhất của mob. Loại này khi bắn một phát, turbo nó có thể lên được 700k đến 800k luôn đấy. Nhưng tôi sẽ thử với cái đạn đỏ trước để xem nó sẽ được bao nhiêu. Một viên đạn đỏ thì được khoảng 200k. Vậy thì sẽ cần phải 2 viên thì mới đủ. Nhưng ở lần bắn thứ hai, cái hitbox của con Namio nó lạ quá. Tôi bắn nhầm vào con Namio luôn, được thêm con Sabertooth nó đứng chờ ở đó nữa. Thế là được vé về nhà nhanh luôn. Con Namio của tôi thì nó trâu lắm, không thể nào bị đánh chết được đâu. Tôi gom xác ở nhà, rồi dùng con Buki quay lại. Lần này thì tôi dùng đạn đen luôn, nhưng vừa mới bắn thì cái thanh turbo của nó cũng vừa mới mất luôn. Thế là mất tiêu 500 hũ narcotic rồi đấy. Tôi cầm cây súng thu thú lên và từ từ tiến đến gần để thu con Namio lại. Khi thu lại xong, tôi nhanh tay chỉnh lại cái chế độ của cây súng và thả con Namio ra cho nó hồi lại cái thanh turbo. Cũng may là pha đấy tôi nhanh tay đấy. Và lần này tôi không nhường nó nữa, tôi trực tiếp bắn bằng cái đạn đen luôn, bắn một viên là ngất luôn. Chỉ thế thôi đấy mà chật vật mãi. Sau khi thuần hóa xong thì tôi có thể cưỡi được luôn. Con này nó là hệ băng, đa phần chiêu thức của nó là tạo ra băng, như là đâm xoáy băng này. Chiêu đâm xoáy băng này khi nó đâm trực tiếp xuống dưới đất thì nó sẽ để lại cái vùng bão tuyết, gây sát thương cũng khá là ổn nha. Ngoại hình con này cũng khá là đẹp, tính ra cái mob này nó làm chi tiết ghê, không khác gì trong game gốc cả. Bây giờ thì tôi sẽ cần farm khá là nhiều quả đen để làm narcotic loại đen. Từ bây giờ trở đi sẽ tuần hoàn mấy con quái thú dạng bá đạo nên nó sẽ tốn khá là nhiều. Khả năng cao là tôi sẽ cần phải có một con Bronto đấy. Sau khi farm xong và chế tạo, tôi được 7 viên đạn đen ngủ. Tôi quay lại cho con bọ cạp nó ăn lần 2. Trong lúc chờ cho nó ăn lần 3, ở ngay gần đó có con Xenoziva. Nó là một con boss với ngoại hình khá là đẹp trong game gốc. Turbo của nó là 4.9 triệu. Tôi sẽ cần phải bắn 5 phát thì mới đủ cho nó ngất được. Đó là tôi dùng đạn xịn rồi đấy. Và con này thì cũng không cho nó uống cái bình tên minh được, lại phải chờ tiếp rồi. Trong lúc chờ, tôi mang con Namio đi đánh nhau thử với một con Xeno. Con Namio ở lần chơi này có vẻ như là được thay đổi khá là nhiều, từ ngoại hình cho đến chiêu thức luôn nhỉ. Lúc trước hình như là nó chỉ có đúng một chiêu là chưởng nước thôi, còn bây giờ chiêu thức của nó cũng đã có nhiều hơn rồi. Con Xeno này cũng khá là trâu, đánh cũng khá lâu thì nó mới chết đấy. Và con bọ cạp thì nó cũng đã ăn lần 3 rồi đây. Nhưng để cưỡi được nó thì nó yêu cầu cần có yên cưỡi. Tôi xem qua yên cưỡi của nó thì có 5 loại. 5 loại là 5 hệ tương ứng khác nhau luôn đấy. Như con tôi vừa mới thuần hóa là con hệ đá, nó sẽ đeo được cái yên đá riêng biệt của nó. Và trong lúc đó thì con Xeno cũng đã tỉnh luôn rồi. Và đây là ngoại hình của nó đây. Ngoại hình trong suốt từ trong ra ngoài, thấy luôn cả cái bộ hài cốt lẫn cả tim gan phèo phổi của nó luôn. Tôi sẽ mang nó đi đánh nhau thử với đồng loại của nó. Con này thì động tác ra đòn của nó thì khá là chậm, phải nói là nó rườm rà thì đúng hơn. Đôi khi chiêu thức của nó bắn ra còn bị hụt nữa cơ, cũng khá là chật vật thì mới giết được hai con đó. Và ở đây có một con quái thú tên là Uragan. Con quái thú này là siêu đánh bom luôn đấy. Nó có thể chế tạo ra bom từ những cái gai trên người của nó. Để thuần hóa được nó thì tôi sẽ cần phải đánh nhau với nó trước, sau đó thì mới có thể bắn ngủ được nó. Tác dụng của con này, nó có thể dùng để farm metal, đá hoặc là phế lin. Tiếp một cái là nó không có thể tự nung được. Chiêu thức của nó thì nó bắn ra khá là nhiều bom, cũng ra gì ấy chứ. Còn con bọ cạp thì tôi sẽ phải về nhà chế tạo yên cho nó thì mới có thể cưỡi được. Sát thương của con này thì khá là nhỏ, nhưng công dụng của nó thì khá là to. Nó có thể farm được gỗ, farm được đá, mà farm được cả metal. Nó chỉ cần dùng 2 cái càng, cứ một phát cạp là một cục metal hoặc là một cục đá luôn. Chất lượng farm là cực kỳ tốt luôn nha. Con ăn kilo kiểu này là về nghỉ hưu sớm rồi. Kiểm tra đạn của tôi hiện tại thì không còn nhiều, chỉ còn đạn thường, chứ đạn đen lúc nãy là xài hết rồi. Nhà tôi vẫn còn narcotic, tôi sẽ làm thêm vài viên nữa. Chỗ narcotic đó thì chỉ được 5 viên thôi, chắc là tôi sẽ cần phải chế nhiều hơn đấy. Sau khi chuẩn bị xong thì tôi bắt đầu lên đường đi khám phá tiếp. Lúc này thì trong thế giới đã bắt đầu xuất hiện nhiều con quái thú hơn rồi. Ở đây tôi gặp con Pink Rathian. Bọn này cũng là một loại rồng núi Rathian, nhưng nó khác một cái là có màu hồng thôi. Còn mấy con bình thường nó sẽ là màu xanh với màu đỏ cơ. Bên cạnh đó có một con Bazozio. Con này theo tôi biết nó thường sống ở khu vực nóng nực cơ, mà mấy con này cấp của nó thì hơi thấp, nhìn mà không muốn thuần hóa luôn đấy. Đi tiếp thì tôi gặp một con gấu quái thú trong mob Kaiju. Chỉ số của nó thì cũng bình thường thôi, nhưng trông có vẻ như là nó sẽ có khả năng triệu hồi ra mấy con đệ giống nó thì phải. Ngay bên cạnh đó là một con bọ cạp Akura. Con này thì không thuần hóa được, nó là dạng boss mini rồi. Con này thì chỉ có thể giết để lấy nguyên liệu thôi. Con Legiana của tôi thì nó vẫn còn hơi yếu, nên thành ra nó đánh con này hơi lâu một chút. Và thời điểm hiện tại thì cũng đã đến Giáng sinh rồi, nên game cũng đã cập nhật sự kiện mới. Sự kiện có ông già Noel đi thả đồ đấy. Thật sự là tôi cũng tò mò không biết là mặt mũi ông già Noel trong game như thế nào. Tôi định bay lên trên đó để xem, nhưng mà ông già Noel bay bên ngoài cái ranh giới của map rồi, chỉ có thể nhìn bằng ống nhòm thôi anh em ạ. Mấy cái túi quà của ông ấy thả ra thì cũng không có gì ngon cả. Nó sẽ phù hợp hơn nếu tôi chơi Vanilla. Thứ mà tôi thấy hay ho nhất trong đó chắc là mấy cái bông hoa quả mọng Giáng sinh. Tôi lượm hết mấy cái túi quà rồi mang cho con gacha của sự kiện này nó ăn. Nó sẽ thả ra cái cục crystal.
Khi bẻ cầu crystal ra, tôi sẽ nhận được một vài đồ trang trí của Noel. Ví dụ như cái vòng lá thông được quấn bằng cái dây điện nháy này. Kèm với đó là tượng người tuyết nữa. Mấy cái món này trang trí cũng khá đẹp ấy chứ. Kèm với đó là mấy con chibi. Tôi có được một con heo hồi máu, một con rai cá và một con kền kền nữa. Trong mấy con này nó cứ hài hài kiểu gì ấy. Chuyến đi vừa rồi thu thập tài nguyên cũng không được nhiều cho lắm, cũng chỉ được vài món cơ bản thôi. Dọn túi đồ xong tôi quay lại chỗ con gấu trước đó. Lần này quay lại là tôi muốn thuần hóa nó. Với một viên đạn đen là dư sức để bắn ngủ nó rồi. Nhưng đồng bọn của nó thì khá là đông. Tôi cần phải giết hết bọn chúng trước thì mới có thể cho con gấu nó ăn được. Trong lúc đó tôi có lỡ tay tát vào mông con gấu một phát và chỉ số phần trăm tên mình nó giảm mất một nửa luôn. Tôi dù sao cũng bắt về để trưng bày sưu tầm thôi mà. Thức ăn con này nó muốn ăn là cái Active Kaiju. Để chế tạo được nó thì sẽ cần phải có Element Sap và Deep Kaiju. Nó cũng khá là rẻ thôi. Sau khi chế tạo được vài miếng, tôi quay lại cho nó ăn, kèm với một lọ tên minh của mob FMK nữa để cho nó ăn nhanh hơn. Lúc đầu tôi gặp nó, tôi thấy nó triệu hồi ra mấy con đệ cơ. Và tôi cũng bấm hết các nút ở trên bàn phím rồi, nhưng mà nó không chịu hồi ra con đệ nào cả. Hay là mấy con hồi nãy đi theo là mấy con loài khác nhỉ? Trên khu vực núi lửa còn con rồng Amedron nữa. Tầm này thì chắc là tôi có thể thuần hóa được nó rồi. Theo thông tin của mob thì tôi có thể thuần hóa nó bằng rất nhiều thứ, không phải là thịt thà đâu nhá. Một là Element Orc, 2 là ngọc trai đen, 3 là ngọc đỏ, 4 là ngọc xanh lá và ngọc xanh blue, 5 là crystal và obsidian, 6 là metal. Đó mới là thức ăn chính để thuần hóa nó. Còn theo như ống nhòm thịt thà thì là không phải đâu. Ngọc trai đen nhà tôi thì không có nhiều. Tôi phải chuyển đổi từ ngọc trai trắng sang ngọc trai đen thôi. Chỉ cần có dư khoảng 20 viên là đủ rồi. Và để thuần hóa nó thuận lợi hơn, tôi sẽ dụ nó ra một cái chỗ nào đó an toàn hơn. Chứ trên núi lửa này toàn rắn rết nhện độc, khó mà có thể tiếp cận được nó. Tôi dụ cho nó qua khu thảo nguyên gần đó, sau đó là bay lên trên cao để cho nó mất target trước đã. Để tránh bị hỏng giáp, tôi sẽ gỡ hết giáp ra luôn. Lỡ bị nó tấn công thì không có hỏng giáp. Sau đó là phân chia ngọc trai đen ra từng viên như này, rồi từ từ tiến gần đến chỗ nó. Khi nó quay đầu lại nhìn tôi và giang cánh ra, lúc này thì tôi sẽ cần phải ném ngọc trai ra, rồi quay đầu bỏ chạy. Lúc này thì con rồng nó sẽ tiến tới cái ngọc trai đen để nó ăn, và cái thanh tem minh cũng sẽ được tăng lên. Lần ăn tiếp theo thì sẽ cần phải đợi 1-2 phút gì đó. Nếu cho ăn quá nhanh, nó sẽ tấn công tôi luôn đấy. Cứ đợi 2 đến 3 phút một lần cho nó an toàn. Lỡ mà cho nó ăn nhanh quá, có bị nó dí như này thì cứ cắm đầu cắm cổ mà chạy thôi. Chạy thật xa ra cho nó quên là được. Sau khi ổn định lại rồi thì bắt đầu cho nó ăn tiếp. Khi phần trăm tim minh lên được 40 đến 50% thì tôi sẽ nhận được một cái hiệu ứng trái tim ở dưới góc như này. Bây giờ thì con rồng nó sẽ thân thiện hơn, nó sẽ không tấn công tôi nữa. Lúc này thì có thể thoải mái đến gần nó và cho nó ăn như một người bạn. Rồi cứ tiếp tục như thế là sẽ hoàn thành thôi. Sau khi thuần hóa xong thì tôi sẽ cần phải có yên cưỡi thì mới có thể cưỡi được nó. Nguyên liệu chế tạo yên cưỡi của nó thì không khó, nó cũng giống như mấy cái yên cưỡi bình thường thôi. Tôi quay về nhà chế tạo một cái, sau đó là quay lại cưỡi em nó để test sát thương. Con này thì tôi thấy có 2 chiêu ghê nhất của nó. Một chiêu là khạc lửa và chiêu thứ hai cũng là khạc lửa, nhưng mà tầm xa và nặng nề hơn. Và cái thời gian hồi chiêu của chiêu số 2 nó khá là lâu. Sát thương cơ bản thì cũng không cao lắm, cũng bình thường thôi. Tôi tiếp tục đi khám phá thì gặp 2 con người máy cầm kiếm. 2 con này thì không có thuần hóa được, chỉ có thể giết để lấy nguyên liệu và lấy bản vẽ của nó thôi. Trên sườn núi tuyết tôi gặp con quái thú Apex, một loài quái thú trong mob Kaiju. Ở đây có 2 con luôn. Tôi sẽ lựa con cấp cao nhất để thuần hóa. Tôi có bắn thử bằng mấy viên đạn thường, nhưng trông có vẻ như là không đủ to bơ rồi. Nói đúng hơn là hết đạn rồi. Tôi thì đành phải dùng đến đạn xịn vậy. Cứ tưởng đâu là dùng đạn thường là đủ rồi, ai ngờ vẫn phải dùng đến đạn xịn. Lúc nó đang ngất thì bị mấy con xung quanh nó đánh. Chắc tại trước khi ngất nó đang đánh nhau dở với mấy con đó rồi. Tôi phải bắn ngủ mấy con đó để cứu nó. Và cũng may là con này nó ăn tế bào thường chứ không phải là tế bào cao cấp. Cho ăn xong thì tôi có thể cưỡi được luôn. Ngoại hình con này thì khá giống với con Megalosaurus, nhưng phiên bản này thì nó to hơn, còn được tặng kèm thêm 2 cái sừng to nữa. Mà con này tôi thấy đánh nhau không ngon cho lắm. Sát thương thì nhỏ, nhưng nó sẽ phù hợp hơn với việc là farm gỗ và farm đá. Nó dùng đuôi của nó để farm đấy. Tiếp tục đi khám phá, tôi gặp mấy con quái thú mới. Người nó đen đen tím tím trông cũng khá là ghê. Bọn này nó đi theo bầy đàn, máu con nào con đấy là mấy trăm nghìn không à. Và nó thì không thể thuần hóa được, chỉ có thể là đánh nhau thôi. Tôi có giết thử một con, nó cho tôi mấy cái cục đen đen này. Không biết là nó sẽ có tác dụng gì, nhưng khả năng cao là sẽ cần đến nó đấy. Ở ngay gần đó có một con Glavenus. Con này cái đuôi đao của nó có hiệu ứng lửa. Trước đó tôi có thuần hóa một con tương tự như thế, nhưng với phiên bản nguội lạnh hơn. Tôi sẽ phải đánh nhau với nó xuống dưới 20% máu thì mới có thể thuần hóa được nó. Con Glavenus này nó khác hoàn toàn với con trước đó mà tôi đã thuần hóa.
Nó có khả năng tạo hiệu ứng lửa lên trên đuôi. Cứ mỗi lần búp như thế thì sát thương của nó sẽ được tăng khá là nhiều. Có điều tôi cảm giác cái đòn đánh của nó khá là cồng kềnh, nhưng được cái là vung đao phát nào là nổ sát thương 1000 phát đó. Đây là chưa có tăng đủ điểm cho nó, nhưng mấy cái con quái thú đen lòm này thì có vẻ nó hơi trâu thì phải. Tôi phải nhờ con Legiana đánh phụ thì mới có thể đánh được một con đấy. Ở ngay gần khu vực đó, tôi gặp một con thần cú. Nó triệu hồi ra mấy con người đá xanh lè. Món ăn của nó khá là đắt đỏ. Hiện tại thì tôi chưa thuần hóa được nó rồi. Tiện đường ra sa mạc, tôi định bắt một con cua đá về để nấu riêu cua. Lúc nhảy xuống bắn ngủ nó thì lại bị con Legiana nó đánh chết. Và đây là túi đồ của con cua. Bên trong là một đống yên cưỡi luôn. Từ lởm đến xịn là đều có hết. Nhưng chưa hết đâu. Khi con Legiana giết con cua, cấp độ của con Legiana đã lên tối đa luôn rồi. Hóa ra công dụng của con cua là để cày cấp à? Thế này thì bắt bọn cua làm gì nhở? Để cho bọn nó sống còn để cày điểm chứ. Đây là một phát hiện lớn luôn đấy. Nhân cơ hội đó, tôi lấy con rồng lửa ra để cày điểm cho nó luôn. Con rồng lửa này nó khá là khỏe. Chỉ đúng 2 chiêu thôi là con cua bay màu luôn. Sau khi cày điểm xong, tôi lên đường đi kiếm thêm một vài con quái thú nữa. Và có tìm được một con Dodo Gamma. Con này nó là một con cóc mồm lửa. Nó đang ở dạng tự nhiên thì nó khá là khỏe. Tôi phải bay trên cao để gây sát thương cho nó thì mới có thể thuần hóa được. Nửa giống cóc mà nửa giống con gì đó mà tôi cũng không nhớ tên nữa. Nó có chiêu khạc lửa dung nham và tạo ra vùng nóng khi lao tới. Sát thương cơ bản của nó cũng khá cao nha. Và sát thương nhận phải thì cũng không quá nhiều. Chắc là do cái lớp da dày của nó. Xong con đó tôi có tìm được một con Tobi Kadachi, một con thần lằn lai sói điện. Nó chỉ có 170k turbo thôi, mà phải bắn 2 viên đạn đen thì mới ngất được. Sau khi thuần hóa xong thì có thể cưỡi được luôn. Và cái bộ chiêu thức của con này nó có mạnh yếu hay không là phải phụ thuộc vào cái hiệu ứng búp điện của nó. Điện nó cứ chớp chớp xung quanh người nó, tức là đang trong trạng thái búp đấy. Búp lên thì sát thương khá là cao. Sau đó tôi có gặp con Rathian phiên bản khác của Mob Monster Hunter trước đó mà nó yêu cầu phải trộn trứng đấy. Con này thì phải đánh yếu thì mới có thể thuần hóa được. Và sát thương của con này thì đa phần nhờ vào cái đuôi của nó. Con này cũng bình thường thôi. Bên khu băng tuyết, tôi gặp con gì đó thay vì nó là con Mammoth thì nó là con Gamut. Ngoại hình của nó trông khá là ngầu nha, trông như sinh vật cổ đại vậy. Thấy nó lạ nên là tôi sẽ thuần hóa để sưu tầm luôn. Và ngay bên cạnh đó là một con Glacial Mammoth. Ngoại hình thì giống mấy con Mammoth bình thường thôi, các cái là có cái mặt nạ xương để trông nó ngầu hơn thôi. Hai con này thì nó ăn quả mọng, nhưng tôi thì lại lười đi hái quả, nên thành ra chế luôn 2 loại kit bồ của Mob FMK cho nó nhanh. Tôi khá ấn tượng với cái ngoại hình của con này. Cảm giác nó cứ ngầu ngầu kiểu gì ấy. Tiếc cái nó là sinh vật hiền, chỉ ăn trái cây thôi. Phải chia nó là một con gì đó với chức năng khác và nhiều kỹ năng khủng khiếp hơn thì tôi nghĩ là sẽ phù hợp với cái ngoại hình này. Và sau đó tôi có tìm được một con cóc khác. Nếu như các bạn đã từng chơi Monster Hunter World thì sẽ biết con này là con gì. Ở đầu game là chúng ta sẽ gặp con boss này đầu tiên đấy. Trong game đánh được mấy cái là nó chạy mấy chục cây số lận. Và thuần hóa con này thì cũng không khó. Ngoại hình của nó thì không khác gì trong game gốc cả. Tính ra anh nào làm ra cái mob này cũng ghê ấy chứ. Loanh quanh khu vực rừng sồi sẫm, tôi gặp con Titania. Con này thì sẽ có một phiên bản là có thể thuần hóa được, nhưng bên cạnh nó là một phiên bản không thuần hóa được. Phiên bản đó thì sẽ hung dữ hơn. Nhưng với cái tình cảnh này thì chắc là tôi không thuần hóa được nó rồi, cho nên là tôi sẽ giết nó để lấy nguyên liệu luôn. Nhưng bên dưới đó có sự góp mặt của con Val Hazard. Nó khạc cho tôi chết trên yên cưỡi luôn. Tôi hồi sinh lại ở nhà và lấy lại đồ từ cái bàn dịch chuyển. Lúc tôi quay lại thì con Legiana nó đã dọn hết rồi. Và giết con đó xong thì tôi được một vài miếng element kèm với một mớ Death Kaiju nữa. Có cả đồ thuần hóa của con đó nữa. Nhưng nếu có duyên gặp lại thì tôi sẽ thuần hóa sau. Bên cái ngọn núi này, lúc trước có một con Monster Island nó đứng ở trên đó. Bây giờ thì không thấy nó nữa. Thay vào đó là 2 con Goliath và một con bọ cạp. Để thuần hóa 2 con này thì khá là tốn element để chế tạo cái món đồ cho nó ăn, nên chắc là tôi sẽ không thuần hóa bọn chúng đâu. Tôi sẽ để dành cho những con nó khỏe hơn. Ở ngay bên dưới chân núi, tôi thấy có con Akukiri, quái thú sương mù. Con này thì chỉ để dùng farm nguyên liệu thôi. Ở khu này nó có đến 2 con lận. Giết 2 con đó thì kiếm được thêm vài miếng element nữa. Và đây là những con quái thú mà tôi đã thuần hóa được sau chuyến đi đó. Cũng chỉ là vài con để sưu tầm thôi, chứ chưa có con nào gọi là thứ dữ cả. Tôi thu dọn đồ đạc trong túi và tiện thể xem luôn cái món Evo Kaiju. Tôi thấy mấy cái món này, đa phần món nào nó cũng cần có element cả, mà nó cần khá là nhiều. Cho nên là tôi đã cài thêm một cái mod chế tạo element để giúp tôi kiếm element dễ hơn. Chỉ cần có 5 ngọc trai đen, 5 crystal, 5 mạch điện và 5 polymer. Vật dụng nó có là một cái bàn chế tạo và một cái lò nung. Tôi chỉ cần bỏ nguyên liệu vào chế tạo ra một cái element xanh lá này
rồi mang nó qua cái lò để chuyển đổi nó thành element bình thường. Công thức khá là đơn giản thôi, chỉ có điều là sẽ phải đi farm ngọc trai khá là nhiều đấy. Cái loại Active Kaiju được cái là nó rẻ, nguyên liệu chế tạo của nó thì chỉ cần element sáp thôi, cũng đỡ được một phần giai đoạn đầu đấy. Trong khoảng thời gian đó thì tôi cũng tranh thủ đi nâng cấp cái bộ giáp của tôi lên chỉ số cao nhất, để có gì còn đỡ được 1-2 cú đớp của bọn quái thú chứ. Chỉ số giáp tối đa của mỗi món là 1.300, như thế cũng tương đối là nhiều rồi. Trong lúc rảnh thì tôi cũng tranh thủ đặt tên mấy bạn hội viên trên kênh của tôi luôn. Trên kênh của tôi thì chỉ có 8 hội viên thôi, nên là tôi đặt tên đúng 8 bạn thôi. Và 8 tên hội viên này cũng sẽ đặt tên cho đội hình đánh boss về sau nữa. Sau đó tôi cứ đi săn vài con robot, mục đích là để kiếm 15 ki lõi để chế tạo phiên bản robot 5. Nhưng thật sự là để kiếm được lõi thì nó không dễ một chút nào cả. Hên thì nó sẽ rớt ra một cái, còn xui thì có cái nịt. Và ngay gần đó có một con Xenomia. Tôi nhớ con này ở trong video 1 năm trước của tôi. Mỗi khi đến gần nó sẽ triệu hồi ra một đàn cơ. Nhưng mà trong phiên bản này có vẻ như được chỉnh sửa rồi thì phải. Và món ăn của nó là trứng vàng. Bên trong cái mob FMK thì có luôn cái trứng vàng đó. Tôi chạy đi kiếm một ít metal thô để farm lấy một ít. Sau đó là chế tạo trục quả trứng vàng cho nó. Cho nó ăn xong lần 1 thì khả năng lần 2 sẽ khá lâu đấy. Tôi thì cứ để nó ở đây. Tôi sẽ đi loanh quanh khu vực để khám phá tiếp. Quanh khu vực đó tôi gặp một con Fenrir. Con này là con boss sói trong map Fjordur này. Nhưng chỉ số của nó thì không giống con boss. Và con này thì có thể thuần hóa được. Turbo của nó chỉ có hơn 500k thôi. Cũng không khó đâu. Và yêu cầu được ăn 7 cái Enhanced Kaiju. Hiện tại trong túi của tôi thì có 11 cái luôn. Và để tiếp cận được nó thì tôi sẽ cần phải giết cái bọn theo sau nó trước cái đã. Bọn sói con này nó cũng khá là ghê đấy. Nó có thể đóng băng được người chơi luôn mà. Cũng hên là bọn này sát thương không quá cao, chứ không là chết với bọn nó ấy chứ. Sau khi bắn ngủ nó xong, tôi cho nó ăn và có thể cưỡi được luôn. Khả năng của con này thì sẽ có thể đánh hơi được những cái xác chết xung quanh đây và triệu hồi ra một đàn sói như này. Cái đàn này khoảng 20 con đấy. Mỗi phát cắn của một con đó sát thương cũng hơn 800 luôn. Cái đàn đấy cũng thứ giữa đấy chứ. Tôi có đánh nhau với con nhện khổng lồ này, thật sự là không đủ miếng với đàn sói con luôn. Và mấy con sói con này thì tôi có thể cưỡi được luôn. Đây là thú triệu hồi mà vẫn có thể cưỡi được mà. Trong lúc đó thì con Xenonia tôi cũng đã có thể cho ăn được những lần tiếp theo rồi. Khoảng 5-10 phút gì đó thì cũng đã xong rồi đây. Cho ăn xong là có thể cưỡi được luôn. Nhưng mà chiêu thức của con này thì không có nhiều cho lắm, toàn là những chiêu thức cơ bản thôi. Tính ra là không có tác dụng gì luôn đấy. Trong túi tôi còn vài miếng Enhanced Kaiju nữa. Tôi quay lại chỗ con thần cú để thuần hóa nó luôn. Với 124k turbo thì một viên là đủ rồi. Mấy con đệ của nó ném đợt cũng khá là khó chịu đấy. Nó cứ bị che tầm nhìn đấy. Và mấy cái xác của mấy con người đá đó nó không khác gì mấy con bình thường cả, cũng chỉ là quặng thông thường thôi. Cho nó ăn xong, tiện tay tôi đặt tên là Zidane luôn. Con này thì không có chiêu thức gì nhiều cả. Nó có một chiêu là thả ra 2 cái bóng mờ của Griffin lao tới. Một chiêu khác là gồng nộ để triệu hồi ra 3 con người đá màu xanh. Khả năng cao con người đá là chủ lực rồi. Ở ngay gần chỗ đó là sa mạc. Tôi mang em nó sang sa mạc để bắt cua kiếm điểm luôn. Nhưng sát thương nó gây ra có vẻ như là hơi bé. Tôi phải dùng con Legiana giúp nó vài phát trước đã, rồi để nó kết liễu thì mới ăn được. Sau khi tăng tối đa chỉ số sát thương cho nó thì sát thương bây giờ cũng lên được 10.000 rồi. Nói chung là cũng tạm thôi. Hy vọng là nó sẽ giúp ích gì đó về sau này. Tôi loanh quanh khu sa mạc thì vô tình gặp con Valstrax. Từ đầu đến giờ đây là lần đầu tiên tôi thấy nó xuất hiện luôn ấy. Thức ăn thuần hóa của nó là một loại thịt gì đó màu xanh. Tôi cũng không biết là thịt gì. Tôi đi giết từ con Remorph ra thì hóa ra cái thịt màu xanh đó là từ con này. Tưởng đâu sẽ phải khó kiếm lắm, ai ngờ nó ngay trước mặt luôn. Để thuần hóa được nó dễ hơn, tôi dùng mấy cái cổng đá để nhốt nó lại. Nhưng mà cái loại cổng này có vẻ như là hơi nhỏ rồi, không nhốt được nó mà đẩy nó ra ngoài luôn cơ. Chắc là tôi sẽ phải làm cái loại cổng to hơn. Tôi quay về nhà làm lấy 5 cái cổng lớn. Sau đó quay lại dựng một cái bẫy thông thường, đặt 2 cánh cửa vào, rồi bắn dụ cho nó vào bẫy. Sau đó lựa thế đi ra sau đóng cửa lại. Tình hình là nó có thể gây được sát thương lên trên mấy cái cổng. Tôi sẽ dịch chuyển thẳng về nhà, sau đó là dịch chuyển quay trở lại. Lúc này thì nó cũng đã bình tĩnh lại rồi. Tôi mở cổng ở phía bên này ra
đặt một cái nền tam giác xuống và đặt lên trên đó là cái khẩu canon. Sau đó là đóng cái cổng lại chứ không nó đi ra mất. Tôi căn thật chuẩn bắn một phát vào người nó. Lúc này thì nó sẽ bị choáng. Bây giờ thì chỉ cần đút thịt cho nó là xong rồi. Quy trình thuần hóa của nó là cần phải đặt tượng nữa cơ. Nhưng mà tôi bỏ qua cái giai đoạn đó luôn rồi. Sau khi thuần hóa nó xong thì tôi cứ tưởng chiêu thức của nó là sẽ giống cái con ở bên Abyss. Nhưng đó chỉ là tôi tưởng tượng thôi. Còn ở phiên bản này có vẻ như là phiên bản gốc này. Chiêu thức của nó không có nhiều. Nhưng được cái là tốc độ bay của nó khá là nhanh. Nó như một cái phi cơ phản lực luôn đấy. Con này làm phương tiện di chuyển cũng khá ngon đấy chứ. Nhiều khi tôi cưỡi là nó không có thể hiện được kỹ năng của nó. Cho nên tôi thả nó ra để cho đánh nhau với cả con cua thử xem. Và tôi thấy thì nó cũng vẫn thế à. Chiêu thức vẫn thế, không khác gì cả. Để cày điểm cho nhanh hơn, tôi lấy con Legiana ra hỗ trợ nó thì nó mới có thể ăn được con cua đó. Sau khi tăng tối đa điểm sát thương cho nó, sát thương nó bắn ra từ cánh bây giờ cũng đã cao hơn nhiều rồi. Máu thì chỉ khoảng 1-2 triệu thôi. Nhưng được cái là làm vũ khí tấn công và phương tiện di chuyển cũng khá ok đấy. Sau đó tôi có mở cái máy tìm thú và có tìm thấy con Monster Island lúc trước. Nhưng con này nó là một con khác rồi. Nó đang ở bên khu thảo nguyên gần nhà tôi luôn. Tôi chế tạo một ít element và làm lấy vài miếng Enhan Kaiju, thức ăn của con Monster Island đấy. Chuẩn bị đồ xong tôi tìm đến vị trí của nó. Vừa mới đến nơi thì nó thủ thế để nhảy lên cao để chào đón tôi. May sao quả này nó không có ra đòn, chứ không trách xanh cỏ mất. Con này để thuần hóa thì sẽ phải đánh nhau với nó. Tôi thì cứ ở trên cao xả chiêu xuống đầu nó thôi. Khi cái thanh turbo của nó hiện lên, tôi dùng nỏ móc bám vào con Valstrack và đu xuống dưới để bắn con Monster Island. Con này chỉ số turbo của nó chỉ có 1,3 triệu thôi, nên chỉ cần bắn 3 viên là xong rồi. Con này nó ăn 3 cái tế bào Kaiju. Tôi cho nó ăn đúng 3 cái thôi. Chế một cái nó cần đến 5 element lận đấy, chứ không có rẻ đâu. Đúng cái thời điểm element của tôi đang khan hiếm. Và để cưỡi được nó thì sẽ cần phải có yên cưỡi rồi. Đây là cái yên cưỡi của nó đây. Cũng không đắt lắm nhưng mà khá là tốn element đấy. Ui, con này nó to khủng khiếp. Trong hình dáng của nó giống con Ice Titan ở bên Extension nhỉ. Con này thì nó không có chiêu thức gì nhiều đâu. Nó có một chiêu khá là lạ. Nó gọi một cục đá rơi từ trên trời xuống. Tốc độ nó rơi khá là chậm. Khi nó chạm đất thì nó sẽ nổ một phát. Không biết là có mạnh hay không. Nhưng sau khi nổ thì vẫn còn cục đá. Đợi thêm vài giây nữa thì nó nổ luôn. Và để cho nó mạnh hơn nữa thì tôi sẽ mang nó qua sa mạc để bắt cua cho nó ăn đã. Tôi có thả thử một quả thiên thạch vào đầu con cua thì một phát là chết luôn. Con cua còn không kịp làm gì cơ. Cũng ghê phết đấy chứ. Và đây là 3 con boss. Mục tiêu của tôi sẽ tiêu diệt đây. Và hiện tại thì tôi sẽ cần phải để ý con này đầu tiên. Nguyên liệu con này thì không khó kiếm đâu. Chỉ cần có đủ 1000 cái Glaive thôi. Cái này thì farm khá là dễ. Đó chính là farm từ cái bọn mà lúc trước mà tôi đã gặp đây. Thân hình bọn nó đen đen tím tím ấy. Cứ giết bọn này thì sẽ có cái nguyên liệu để triệu hồi boss. Chỉ cần farm vài con là sẽ có đủ nguyên liệu ngay thôi mà. Tôi farm bằng con Monster Island thì nó hơi lâu, cho nên là tôi đổi sang con Valstrack. Spam kỹ năng của con này nó cũng nhanh hơn. Sau khoảng 15 phút thì cũng đã dư số lượng cần thiết rồi. Và cũng có đủ nguyên liệu để chế tạo con boss đó luôn rồi. Bây giờ tôi sẽ chọn một vài thành viên để tạo một cái đội hình đánh boss. Yên tâm là anh em trong hội viên là đều có đủ cả. Trong lúc đó tôi phát hiện ra cái món triệu hồi boss này ở trong người tôi nó chỉ có 10 mấy phút thôi. Tôi nhanh chóng làm ngay một cái tủ lạnh và bỏ nó vào trong đó để bảo quản. Trên người tôi thì là 10 mấy phút, còn bỏ vào tủ lạnh là hơn 1 ngày cơ. Đội hình đánh boss còn vài con chưa có cày điểm cho nó. Tôi sẽ mang con Fenrir đi cày điểm trước. Nhưng không hiểu sao khi nó giết được con cua xong thì cấp độ của nó không được tăng lên tối đa giống như mấy con kia. Không biết là lỗi hay là gì nữa. Tôi cứ thử cho nó giết một con cua khác và nó vẫn thế. Khả năng cao con sói này nó là trường hợp đặc biệt nên bị tẩy chay rồi. Tiếc ghê nhỉ. Con sói không được nên tôi chuyển sang cày cho con trâu biết bay. Con Glavenus đuôi có đao lửa. Và con Xenoziva. Và đây là đội hình đánh boss của tôi. Tôi sẽ cưỡi Valstrack ở trên và thả chiêu xuống cho nó an toàn. Chuẩn bị xong tôi quay về nhà mở tủ lạnh để lấy cái món triệu hồi đó. Rồi quay lại sa mạc thả nó ra. Con boss quái thú nó to hơn tôi tưởng anh em ạ. Con Monster Island tưởng nó to lắm, nhưng nó to còn chưa bằng một nửa con boss cơ. Máu của con này thì chỉ có 20 triệu thôi. Đánh đấm được một lúc thì không hiểu thế nào lại nổ lên một cái thông báo là cổ Timo đã bị giết bởi Khánh Văn Xenoziva. Tôi không biết là chuyện gì đang xảy ra bên trong đó, nhưng có vẻ như là con Xenoziva nó có khả năng giết đồng đội sao ấy, cũng nguy hiểm phết đấy nhở.
Đánh thêm một chút nữa thì nó triệu hồi ra một đàn quái thú. Khi bọn nó gầm lên thì tôi sẽ bị cấm bay và rớt vào giữa đám đông đó luôn. Bây giờ nhảy ra thì cũng không được. Thôi thì cứ cố gắng cầm cự thôi. Máu của con Valstack nó chỉ có vài triệu thôi nên phải bơm máu cho nó liên tục. Tôi cũng khá lo lắng, chỉ sợ nó không chịu nổi ở trong này thôi. Đánh thêm một lúc nữa thì Zidane tấn đạt cũng đi luôn. Và con Valstack của tôi cũng đã gục luôn. Tôi hồi sinh lại ở nhà và lấy lại đồ từ cái bàn dịch chuyển. Sau đó là quay lại bằng con Pteranodon. Tình hình là đánh nhau vẫn khá là căng. Tôi dùng nó móc bám vào con Monster Island. Bây giờ thì chỉ có con này thì mới có thể bảo kê được tôi thôi. Sau khi đánh xong con boss, tôi thấy có vài con thú của tôi đang nằm ngất ở đó. Trong đó có con Valstack của tôi nữa. Lúc nãy là tôi tưởng nó chết cơ. Giết xong con boss thì được thêm gần 300 miếng element nữa. Nhưng với số lượng đó thì vẫn còn ít lắm, chưa tầm thía vào đâu cả. Và đây là cái đội hình đánh boss. Đi 8 về 5, chết mất 3 anh em ạ. Nhưng không sao, tôi sẽ làm lại một cái đội hình mới. Và đó là con boss đầu tiên. Nó còn 2 con boss nữa. Trong 2 con boss này, tôi không biết con boss nào nó mới là con boss cuối. Tôi thì cứ đánh từ trái sang phải nhỉ. Tôi sẽ tìm nguyên liệu để triệu hồi con Ancient Gaia boss. Nó cần có Gaia Law và Titan's Law. Tôi sẽ cần phải giết một con quái thú tên là Gaia và một con Titans gì đó để lấy một cái mảnh ghép của nó. Trong lúc tôi lượn lờ bên khu băng tuyết để đi kiếm con gì đó để thuần hóa thì tôi chợt nhớ ra là bên khu này nó còn một con quái thú mà trước đó tôi chưa kịp thuần hóa. Đó là con Amatsu, một con quái thú hệ nước trong Monster Hunter. Và để thuần hóa được nó thì sẽ cần phải có đạn nọc sứa. Ở chỗ này có mấy con sứa bị chết khô. Tôi sẽ gom xác của chúng để lấy nọc sứa từ người chúng, rồi về nhà chế một vài viên đạn nọc sứa sốc điện. Sau khi chuẩn bị xong đạn dược, tôi quay lại chỗ đã đánh dấu để bắn ngủ nó và thuần hóa luôn. Sau khi thuần hóa xong thì có thể cưỡi được luôn. Chiêu thức của nó thì hầu như trước đó đã thấy hết rồi. Đa phần là tạo ra mấy cái xoáy nước và tạo ra mấy quả cầu nước tích điện. Mà tôi thấy có chiêu này nó khá là ok này. Nó triệu hồi ra khá là nhiều xoáy nước. Xung quanh khu vực có bao nhiêu con thú là nó sẽ có thể tạo ra bấy nhiêu cái xoáy nước. Cái này là trong phạm vi tầm nhìn của nó đấy. Sát thương thì cũng không được cao cho lắm, nhưng mà nếu tăng đầy đủ điểm thì chắc cũng được đấy. Sau đó tôi có xem qua cái máy tìm thú. Hiện tại thì toàn là mấy con thú mà tôi đã thuần hóa rồi không thôi. Ngoài ra nó không xuất hiện thêm gì cả. Và để nó có thể xuất hiện được thêm, tôi sẽ reset thú. Các thú nó spawn lại từ đầu. Để cho những con thú chưa xuất hiện được, nó sẽ xuất hiện vào lúc này. Trong khoảng thời gian chờ thú xuất hiện, tôi sẽ tranh thủ đi farm quả. Để lúc chúng nó xuất hiện thì còn có cái để mà thuần hóa. Trong lúc tôi đang lăn quanh ở nhà thì bất ngờ tôi nhìn thấy một cái hình bóng to lớn. Không biết là nó đã xuất hiện ở đó từ bao giờ. Nó đứng ngay chỗ cái khu vực núi Metal, mà cũng ngay chỗ mà tôi vừa mới farm quả mọng xong. Chắc từ nãy đến giờ nó không nhìn thấy tôi đấy. Chứ nếu mà nó nhìn thấy thì xanh cỏ rồi. Cái này gọi là ông bà gánh còng lưng này. Trong cái nguyên liệu triệu hồi con Ancient Gaia boss, nó yêu cầu là phải giết con đó. Nhưng chắc là tôi sẽ không giết nó đâu, vì mấy khi mà gặp được con như thế này, cứ thuần hóa trước rồi tính sau. Tôi bay lên trên đầu nó và bắn yếu nó trước. Khi nó hiện thành turbo thì mới bắt đầu bắn ngủ nó. Trong lúc tôi bắn ngủ nó cứ triệu hồi ra mấy con đệ. Mấy con này nó khá là nguy hiểm nha. Nó có khả năng cắn chảy máu nên là phải hết sức cẩn thận. Turbo của nó chỉ có 6,2 triệu thôi. Nhìn thế thôi chứ cũng tốn đạn phết đấy. Trong lúc nó ngất thì tôi về nhà chế tạo cái Evo để cho nó ăn. Nó ăn có 6 miếng thôi, nhưng mà tốn khá là nhiều element của tôi đấy. Sau khi chế tạo xong thì tôi quay lại cho nó ăn, nhưng mà không biết là mở túi đồ của nó ở đâu luôn, vì cơ thể thân xác của nó to quá. Tôi lần mò mãi mà không thấy. Tìm một hồi thì mới biết là phải mở dưới chân cơ. Sau khi thuần hóa nó xong thì có thể cưỡi được luôn. Ngoại hình của nó thì giống con Forest Titan, nhưng nó khác một cái là có cây cổ thụ lớn ở lưng. Và chiêu thức của nó cũng khác hẳn luôn. Sau khi thuần hóa xong con Gaia, tôi có phát hiện ra một cái thanh máu ở phía bên kia bản đồ. Ở xa thì không nhìn rõ tên, nhưng khi đến gần thì mới biết nó là con Monster Island. Tính ra nếu tôi bắt thêm được một con nữa là cũng khá ổn đấy. Nhưng không hiểu sao vừa mới gây được một phát sát thương thì nó lại biến đi đâu mất tiêu luôn. Lý do tại sao thì tôi không biết. Tôi chỉ đoán là chân tay của nó bị kẹt vào trong núi. Trong lúc tôi gây sát thương lên cho nó tính quay đầu, ai ngờ bị kẹt và nó biến mất. Chắc là do map thôi. Trên đường ra sa mạc để cày điểm cho con Gaia, tôi có gặp một con Manticore. Con Manticore này thì nó có khả năng phân thân. Cái này mà không có ống nhòm thì chắc là không biết con nào với con nào luôn đấy. Sau khi bắn ngủ được bản chính,
Tôi quay sang giết cái bản phân thân của nó. Sau đó là định xuống cho nó ăn. Thì không biết từ đâu xuất hiện mấy con người đá dung nham. Đây chắc là từ con Manticore nó xuất hiện rồi. Tính ra con này nhiều đệ tử ghê chứ. Bộ chiêu thức của con Manticore này nó khá là đặc biệt. Nó có thể đổi trạng thái là phóng xạ và bắn ra mấy cái quả cầu phóng xạ, và có thể chuyển sang được dạng lửa. Nó bắn ra mấy cái quả cầu lửa và có thể chuyển sang dạng điện và bắn ra mấy cái quả cầu điện nữa. Con này cũng đa dạng phết đấy chứ. Thuần hóa nó xong, tôi ra sa mạc để cày điểm cho con Gaia. Cày điểm xong cho con Gaia, tiện thể tôi cày luôn cho con Manticore. Sát thương của con Manticore thì nó khá là yếu so với mấy con thú hiện tại. Và khi tăng tối đa chỉ số điểm cho nó thì cũng chỉ được hơn 6k thôi. Thật sự nó khá là yếu luôn ấy. Lại thêm một con chỉ để trưng bày nữa rồi. Bây giờ tôi sẽ bay loanh quanh để kiếm thêm vài con thú nữa. Thật sự là tôi cũng đã bay khá lâu, cũng phải 1 đến 2 tiếng lượn lờ trong cái map này, mà tôi không thấy một con thú nào nó xuất hiện thêm nữa. Tôi phải mở file setting của game ra và ép một số con cho nó xuất hiện. Thì bây giờ nó đã xuất hiện một con Goriran phiên bản phóng xạ. Con này chắc cách thuần hóa của nó giống với con bình thường thôi nhỉ. Hiện tại thì tôi chưa có công thức để làm con robot đánh ngủ nó, nên bây giờ chỉ có ngắm thôi. Và tôi có ép được con Cthulhu nó xuất hiện nữa. Con này bình thường rất khó để nó xuất hiện, chắc phải để thông số thú cao thì mới xuất hiện được. Và con Goriran thứ hai là con bình thường, con này cũng phải ép nó xuất hiện đấy. Và con Goriran thứ ba là con Evo Goriran. Con này nó là một con khủng nhất trong 3 con, chỉ số của nó cũng cao nhất luôn. Nhưng không biết là tôi có cơ hội để thuần hóa bọn nó hay không nữa cơ. Vì muốn kiếm cái phụ kiện làm con robot đánh choáng thì không phải là dễ đâu. Còn cái công thức của con boss Titan, nó yêu cầu cần có Goriran Law, tức là tôi sẽ phải giết một con Goriran đấy. Hiện tại trong thế giới thì đang có 3 con, chắc là tôi sẽ giết con bình thường. Nếu có cơ hội thì tôi sẽ thuần hóa một trong 2 con kia sau. Con Goriran này nó khá là nguy hiểm, phải ở trên cao thả đạn xuống, chứ ở gần một chút mà nhiệm vụ nổ là cũng chết luôn đấy. Khi giết được nó, tôi có được cái Goriran Law và bản vẽ chế tạo con robot dùng để thuần hóa con Goriran. Nhưng mà tôi vẫn còn thiếu một cái phiên bản Medium nữa. Phiên bản Medium thì tôi không biết là unlock ở đâu cả. Khi hốt xác của nó thì cũng có được thêm một mớ element nữa. Như vậy là tôi cũng đã xong được cái phần chế tạo con boss Titan rồi. Bây giờ là đến con Ancient Gaia boss này. Tôi sẽ cần phải giết một con Gaia. Tôi cứ mở máy tìm thú lên thì nó cũng vừa xuất hiện một con Gaia luôn. Đúng lúc tôi đang muốn tìm nó luôn. Thật ra cũng là lần reset lần thứ 2 rồi. Lúc trước thì tôi đã thuần hóa một con rồi, và lần này thì chắc chắn là tôi sẽ giết nó để lấy cái Gaia Law trên người nó. Sau khi đã kiếm đủ những cái nguyên liệu khó nhất, tôi về nhà bắt đầu công cuộc chế tạo 100 cái Enhan Kaiju để chế tạo con boss Ancient Gaia boss. Để chế được 100 cái thì sẽ tốn rất nhiều element. Tôi tính toán đâu đó là cần phải đến 3 đến 4.000 element luôn đấy. Cái phương án chế tạo thì sẽ phải đi farm ngọc rất nhiều, và nó cũng sẽ mất rất nhiều thời gian nữa. Cho nên tôi đã nảy ra được một cái ý tưởng nó dễ hơn. Tôi sẽ chế tạo và triệu hồi con boss Glex. Mỗi lần giết con boss này xong, tôi sẽ nhận được 3 đến 400 element. Nó nhanh hơn là phải đi farm ngọc trai. Có điều là con Monster Island thì nó có vấn đề với con này. Tôi vừa mới ngồi lên yên con này một cái là bị nó đá văng một phát lên tới đỉnh map luôn. Không hiểu tại sao luôn đấy trời. Lúc tôi quay lại thì phát hiện ra nguyên nhân là chỉ cần chạm vào đuôi của nó thôi là sẽ bị đá văng như thế. Cũng may là không có chết với mất thú đấy. Nhưng mà nó cứ bị như thế hoài luôn đấy chứ. Sau vài lần bị như thế, tôi nhận ra là chỉ cần né cái đuôi của nó ra thôi là sẽ không bị đá văng như thế nữa. Cứ giết một con là có khoảng 400 element, bằng với mấy nghìn ngọc trai trắng rồi đấy. Bên sa mạc còn con Cthulhu nữa, tôi cũng sẽ cần phải giết nó để lấy 4 mảnh lo, và nó cũng sẽ cho tôi element nữa. Con này thì cũng không quá khó đâu, được cái bộ chiêu thức là hoành tráng thôi, chứ đánh đấm thì yếu xìu à. Sau khi đánh xong nó thì tôi có được 4 cái mảnh lo của nó. Nó sẽ dùng để triệu hồi con Titan đấy. Sau đó là tiếp tục chế tạo cái Evo Kaiju. Tính đi tính lại thì tôi sẽ cần phải có 125 cái thì mới đủ để chế tạo 2 con boss đó. Chế tạo một hồi thì lại hết element tiếp. Thế là lại phải đi đánh thêm 2 đến 3 con đen đen này nữa.
Sau gần 3 tiếng vừa farm vừa chế tạo nguyên liệu thì tôi cũng đã có thể chế tạo được 2 con boss đó rồi đây. Cái Titan Lore thì tôi không nhớ là tôi đã lấy được ở đâu. Tôi lấy được trong cái khoảng thời gian đó luôn. Nhưng vì mất nhiều thời gian chế tạo quá nên thành ra nó làm tôi lú cái đầu không nhớ ở đâu luôn. Sau khi chế tạo xong thì tôi sẽ cất tạm vào trong tủ lạnh để cho nó bảo quản lâu hơn. Chứ bây giờ nó mà bị hỏng thì chắc là tôi khóc thét luôn đấy. Và để đánh boss ngon lành hơn, tôi sẽ đi bắt thêm vài con Xeno'jiva nữa. Lý do mà tôi thuần hóa thêm con Xeno'jiva vì khi tăng điểm đầy đủ cho nó, máu của nó lên đến 200 triệu, thậm chí còn lên đến 400 triệu cơ. Trong khi đó máu của boss thì chỉ khoảng 10 đến 20 triệu thôi. Tôi có tìm và thuần hóa được 2 con cấp cao nữa. Sau khi thuần hóa xong, tôi mang 2 em nó đi cày điểm trước đã. Tính ra phát hiện con cua có thể cày điểm được nó tiện ghê ấy chứ. Và đây là đội hình mà tôi sẽ đánh boss đây. Sẽ có 3 em Xeno'jiva, 1 Gaia và 1 Monster Island. Tôi cũng đặt tên mấy anh em hội viên trong đó luôn rồi. Bây giờ thì về nhà mở tủ lạnh để lấy con Ancient Gaia ra. Tôi sẽ đánh con này trước, không biết nó mạnh yếu như thế nào. Nhưng với cái đội hình của tôi thì chắc là ăn được. Khi triệu hồi ra thì nó là một con người cây. Nó to gấp 6-7 lần con người cây của tôi luôn đấy. Đội hình của tôi thì nó cũng khá là trâu nên là có thể ăn được. Lúc đang đánh boss, con boss nó làm một cái gì đó, hình như là hiệu ứng cấm bay. Tôi bị rớt xuống dưới luôn. Lúc này thì không dám nhảy ra khỏi yên vì sợ là bị chết. Nhưng cũng may là con Xeno'jiva máu của nó nhiều nên khi rớt xuống dưới đất thì vẫn còn một chút máu và vẫn có thể bơm lại được. Rồi lúc này, không biết là con boss nó ăn gì, xong nó nôn ọe ra một cái đống chất nhầy xanh lè. Tôi lạc trôi bên trong cái đống đó và ngộp thở chết luôn. Lúc tôi quay lại thì không hiểu sao con boss nó lại lùi xuống dưới biển rồi. Xuống dưới đó thì đội hình của tôi nó khá là khó đánh, cho nên là tôi đã phải ra lệnh cho bọn nó dừng đánh và dụ cho con boss nó lên bờ. Và trong lúc đó thì con boss nó vả cho tôi một cái đi luôn. Chết luôn cả con Valstrax. Con Valstrax chỉ có 1 đến 2 triệu máu thôi nên là cũng không đỡ nổi. Lúc sau tôi quay lại thì phải cưỡi con Monster Island và dụ cho con boss Gaia nó đi lên. Khi đến được cái vách núi cao, tôi vòng ra đằng sau nó, quay lưng về cái phía mặt biển. Sau đó là thả thú ra. Như này thì nó có lùi thì nó sẽ lùi vào núi, sẽ không lùi xuống dưới biển được nữa. Ui, anh em nhìn cái chỉ số sát thương kìa, nó vẽ như một con rắn luôn mà. Và rồi cái khúc này không hiểu sao tôi lại chết nữa. Không biết là bị dính cái gì. Nhiều khi bị chết mấy cái lý do không hiểu bị sao luôn ấy. Lúc sau tôi quay lại bằng con thần cú. Lúc này thì mấy con thú của tôi nó đang trong trạng thái là tấn công theo tôi, cho nên tôi cưỡi con thần thú nó khá là hợp lý. Tôi chỉ cần thả cái bóng mờ của con Griffin vào trong đó, chỉ cần trúng mục tiêu nào thì đàn thú của tôi sẽ tấn công cái mục tiêu đó. Cho nên cái phương án hiện tại là tuyệt vời nhất rồi. Tôi cứ đánh như thế khoảng 30 phút sau thì cả đội của tôi cũng hạ gục được con boss đó. Kiểm tra lại quân số thì không hiểu sao lại văng đi đâu một con rồi. Bị thiếu mất một con Xeno'jiva. Nó thì không chết được đâu, chắc là bị hất văng đi đâu đó thôi. Sau đó tôi cứ lướt qua cái máy tìm thú thì vô tình lại tìm thấy một con Monster Island nữa. Và con này thì chắc chắn là tôi sẽ bắt luôn, bổ sung thêm cho cái đội hình đánh boss Kaiten. Hiện tại thì tôi không còn con Valstrax nữa, cho nên là tôi sẽ dùng con Legiana để gây sát thương cho nó. Sau khi thuần hóa nó xong, lúc tôi quay về nhà, tôi gặp một con quái thú tên là Velkhana. Nó là một con rồng băng. Con này để thuần hóa được nó thì cũng phải đánh yếu nó trước thì mới có thể bắn ngủ được nó. Và khi thuần hóa nó xong thì có thể cưỡi được luôn. Con này chiêu thức của nó là tạo ra mấy cái cột băng. Khả năng diện rộng của nó cũng khá là đẹp nha. Còn lúc bay thì nó sẽ tấn công bằng cái đuôi của nó. Sát thương con này chưa tăng điểm nhưng mà khá cao. Tôi sẽ mang nó đi bắt cua để cày điểm luôn. Và đối với con cua thì chỉ cần đúng một chiêu thôi là xong rồi, không cần đến chiêu thứ hai luôn. Con này cũng ghê phết đấy chứ đùa đâu. Và đây là đội hình đánh boss của tôi, 8 anh em hội viên. Trong đó tôi có kèm thêm một con quái thú siêu búp nữa để nó hỗ trợ đội hình tốt hơn. Hy vọng là nó sẽ không chết sớm nhất. Tôi bắt đầu thả con Kaiten ra để đánh. Vừa mới đánh được một tí thì con Kaiten nó đấm nộ xuống dưới đất. Nó có hiệu ứng cấm bay.
Tôi thì sợ rơi chết thú nên định nhanh tay nhảy ra rồi ngồi lại, nhưng vừa mới nhảy ra thì màn hình của tôi nó rung lắc quá, không nhìn thấy một cái gì luôn mà. Tôi phải rút cây súng ra và thu em nó lại, nhưng chưa kịp thả ra lại thì lại chết luôn rồi. Lúc sau tôi quay lại thì mấy con Xenoziva của tôi nó ngất hết luôn rồi. Chắc là do cái luồng phóng xạ của con Kaiten nó thải ra mạnh quá. Mấy con này thì nó không chịu nổi. Tôi phải hồi sức lại cho bọn chúng để cho bọn nó đánh tiếp. Khi máu của con Kaiten còn 1,5 triệu thì nó chuyển sang giai đoạn thứ hai. Nó mọc thêm cánh, cái cặp cánh đó là cái bộ giáp của nó luôn đấy. Lúc này thì nó sẽ trâu hơn rất nhiều. Tôi phải chuyển ghế sang con Monster Island để đánh hỗ trợ thì mới giết được nó đấy. Tính ra là đánh mấy con boss này nó không khó lắm nhỉ. Lúc đầu tôi cứ nghĩ trong đầu là phải có con Goiran thì mới có thể đánh được cơ, nhưng không ngờ là đội hình quái thú Monster Hunter là cũng đủ rồi. Và đó cũng là kết thúc 100 ngày trong Monster Hunter của tôi rồi. Thực ra là còn rất nhiều con quái thú mà tôi chưa có thể thuần hóa hết được, cũng do là bọn nó không xuất hiện theo đúng cách. Nếu các bạn có chơi cái mob này thì hãy chỉnh cái số lượng thú trong thế giới nó cao lên nhé. Lúc đó thì tôi nghĩ là sẽ xuất hiện đủ luôn đấy. Phần còn lại của mob thì nhờ anh em trải nghiệm nốt nhé. Mob tôi để dưới phần mô tả. Xem đến đây rồi thì cho tôi xin một like kèm với một đăng ký nhé, giúp tôi sớm đạt được 100.000 sub nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye bye.